Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh channel của GFS Blockchain Insights. Hello cả nhà, hello trường, hello, hello mọi người nghe Rally rõ đúng không? Hello, hello Duy. Event ngày hôm nay chúng ta tổ chức một cái giờ nó khác đó, bình thường một xíu, nó sẽ đổi vào giờ trưa, lâu lâu thì đổi khẩu vị nha cả nhà. Hello các bạn có thể giúp Rally là share event này cho nhiều người hơn để các bạn những bạn khác có thể biết thông tin để mà cho vào trong chương trình của chúng ta nha. Hello bạn NBA Capital. Cái event ngày hôm nay thì nội dung khá là hấp dẫn, về Metaverse. Từ Metaverse thì mọi người nghe rất là nhiều rồi, nhưng mà chắc mà để hiểu thật sự về nó như thế nào thì chúng ta vẫn chưa hiểu đúng, hiểu đủ và hiểu sâu về nó. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận và discuss sâu hơn về những vấn đề này. Thì không biết là cả nhà đã chuẩn bị sẵn sàng giấy bút để mà cùng với Riley, chúng ta sẽ học một bài học ngày hôm nay là bài học về Metaverse. À, Metaverse thì nghe nhiều rồi, nghe rất là lâu rồi về những cái gì mà về, thế giới ảo, thực tế ảo, nhưng mà nó sẽ ứng dụng như thế nào thực sự vào cuộc sống của chúng ta, cũng như là tại sao gần đây thì Metaverse mới thực sự được bùng nổ, thì chúng ta sẽ cùng nhau finalize hết về những vấn đề đó trong cái buổi event ngày hôm nay, và chúng ta sẽ hiểu được hơn về cái, Metaverse and its futures. Hello, chào Trịnh Thu, hello Cường, ôi Trần Công Tạo, hello Tạo. OK cả nhà. Thì, chuỗi event về, Blockchain Insights ngày hôm nay thì cũng đã đi được, 7 số. Chúng ta đã cùng nhau học rất là nhiều bài học về GameFi, về NFT, và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ học bài học về Metaverse và sẽ để hiểu rõ hơn về Metaverse là gì. Thì chuỗi event Blockchain Insights chính là chuỗi event giúp cho các bạn sẽ có thêm những cái kiến thức thật sâu về lĩnh vực, Blockchain Academy, giúp cho các bạn thể có được cái nhìn toàn diện, về những sự vật, những sự việc, những cái chủ đề trong, thị trường cryptocurrency cũng như là trong nền công nghệ blockchain, để sẽ một phần nào giúp cho các bạn, có được những cái kiến thức, nhất định và dễ dàng hơn cho các bạn trong cái việc là các bạn đọc những cái white paper, nhận định những cái phân tích, nhận định những cái dự án, à, nó đang làm về lĩnh vực gì và thực sự là những lĩnh vực đó nó có tiềm năng trong tương lai hay không. Và bên cạnh cái chuỗi event về, Blockchain Insights cập nhật cho các bạn những cái kiến thức về, Blockchain Academy như vậy, thì, trên GFS của mình cũng có rất là nhiều những cái video review những cái dự án. Thì thông qua những cái video đó các bạn sẽ hiểu rõ hơn về những dự án, cũng như là biết cách làm sao để mà các bước làm sao để các bạn có thể check được một dự án và hiểu rõ được cái tiềm năng của dự án nó là như thế nào. Và một cái đặc sản của GFS đó chính là chuỗi event về talk show của anh Phạm Hưởng, founder của GFS, thì sẽ cho chúng ta có những cái nhìn, những cái tư duy định hướng đúng đắn, cũng như là những chiến lược làm sao các bạn có thể phân bổ vốn, hiểu rõ hơn về dòng tiền và, hiểu rõ được, hơn về cái cuộc chơi của thị trường cryptocurrency của chúng ta. Thì thị trường của chúng ta đó đã đầy rẫy rủi ro rồi, thì làm sao để chúng ta có thể tìm kiếm được một cái sự an toàn nhất trong cái thị trường đầy rủi ro này, thì đó là một trong những cái mà GFS luôn luôn muốn có thể hỗ trợ các bạn, đem đến cho các bạn những kiến thức cả về kiến thức lẫn về mặt tư duy. Thì rất là vui vì, cái kênh channel GFS Blockchain chỉ mới ra mắt với mọi người, có 1 tháng, nhưng mà thật sự hiện nay thì mình nhận được hơn 11.000 ca sub. Đây là đánh cho thấy là một trong những cái thành quả mà cả đội ngũ GFS đã không ngừng, nỗ lực, không ngừng, phấn đấu để mà có thể đạt được, và cũng như là nhận được cái sự ủng hộ nhiệt tình từ phía các bạn. Thì, thực sự thì GFS tụi mình luôn luôn, cả một đội ngũ luôn luôn đang cố gắng nỗ lực hết mình để đưa ra được những cái nội dung, những cái content thật sự là chất lượng nhất để giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về thị trường. Thì những cái surprise, những cái like, những cái team của các bạn đó chính là một trong những cái, món quà tinh thần có thể giúp cho GFS sẽ càng nỗ lực nhiều hơn nữa và đưa ra những cái nội dung, những cái video thật sự hấp dẫn hơn nữa. Thì, nếu như các bạn xem những cái video cũng như là tham dự những cái event và các bạn thấy có một cái vấn đề gì không được, hoặc là có bất kỳ cái feedback nào, hoặc là yêu cầu về những cái nội dung mới gì, thì các bạn có thể comment vào để, tụi mình được biết và tụi mình có thể cải thiện nhiều hơn, sẽ, đưa ra được càng nhiều thông tin hơn nữa cho cả nhà càng tốt nha. Làm sao để nộp CV vào GFS ha bạn? Thì bạn cứ tương tác trên các kênh channel của GFS đi ha. Thì GFS mình luôn luôn có một câu là "Có duyên thì chúng ta sẽ về với nhau." Cho nên là, sắp tới thì GFS chắc cũng sẽ có những cái buổi,
tự nhiên cộng tác viên và những bạn mà cho vào trong gia đình của GFS thì sẽ đều được training hết. Cho nên là bạn cứ follow vào những cái kênh channel của GFS để cập nhật những cái thông tin sớm nhất từ phía đội của mình nha. Cái ngày hôm nay thì như Riley đã nói là chủ đề của chúng ta sẽ là về Metaverse. Thì Metaverse là gì? Nó là một cái sự hội tụ giữa physical là những cái vật thể hữu hình, những cái AR, augmented reality và VR là virtual reality, và ba yếu tố đó nó sẽ được hội tụ lẫn nhau và thể hiện cùng một lúc trên một cái không gian trực tuyến. Và thực sự thì cái từ Metaverse nó không phải là quá mới, mà nó đã xuất hiện ở lần đầu tiên cái từ Metaverse nó đã xuất hiện trong cái quyển tiểu thuyết về khoa học viễn tưởng với cái tựa đề là Snowgrass, xuất bản từ năm 1992 của tác giả là Neil Stephenson. Thì trong cái quyển tiểu thuyết đó là đã cho chúng ta thấy được là làm sao mà con người với cái tư cách là những cái avatar, họ có thể tương tác với nhau và tương tác với các phần mềm trong một cái không gian ảo 3 chiều, và nó mô phỏng lại cái thế giới thực. Thì các bạn có thể thấy là thật sự trí tưởng tượng cũng như là cái tầm nhìn của con người của chúng ta nó kinh khủng lắm. Từ năm 1992 là năm mà Riley mới vừa sinh ra thôi, thì những nhà khoa học và con người chúng ta đã có cái suy nghĩ táo bạo, nó đã đi trước thời đại cả mấy chục năm để mà nói về cái vấn đề Metaverse, nói về những cái điều trong thời gian đó thì chúng ta sẽ nói là khá là viễn tưởng và thậm chí là viễn vông. Nhưng mà vào thời điểm tới tận bây giờ thì những điều viễn tưởng và viễn vông đó dần dần đã được hiện thực hóa và đi vào cuộc sống của chúng ta thông qua cái sự phát triển của công nghệ. Thì nếu mà nói về Metaverse thì sẽ có một bộ phim really, nếu mà các bạn muốn hiểu rõ hơn về Metaverse thì các bạn có thể xem cái bộ phim đó với cái tựa đề là Ready Player One, một cái bộ phim khá hay về khoa học viễn tưởng. Thì trong bộ phim đó nó sẽ mô phỏng lại Metaverse là gì và cái cách thức mà con người chúng ta tương tác lẫn nhau thông qua cái thế giới Metaverse đó như thế nào, sẽ phần nào giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về Metaverse, hiểu rõ hơn về cái sự tương tác giữa con người trong cái thế giới Metaverse đó. Có bạn nào xem về cái phim Ready Player One rồi thì có thể chia sẻ là với các bạn khác, hoặc là hơi khỏi spoil đi, để cho các bạn chưa xem thì các bạn có thể xem được cái bộ phim đó một cách hấp dẫn hơn. Ở đây Riley muốn nhắc đến cái quá khứ mà hình thành của Metaverse ở đây cho đến thời điểm này thì các bạn thấy là trải qua hơn 30 năm. Thì điều Riley muốn nói là gì? Thì thật sự Riley muốn nhắc lại các bạn là chúng ta rất là may mắn khi chúng ta là một trong những người đang ở trong cái thời gian, một cái giai đoạn phải gọi là mới chớm của sự bùng nổ công nghệ. Sắp tới thì cái sự phát triển của công nghệ nó sẽ còn khủng khiếp nhiều hơn nữa, và vì vậy thì các bạn hãy dành thật nhiều thời gian để mà trau dồi những kiến thức, học hỏi thêm về những cái thông tin, những kiến thức để mà chúng ta không bị choáng ngợp bởi sự phát triển của công nghệ. Chứ chúng ta đừng có mà dành quá nhiều thời gian vô bổ vào những cái gì đó nó short term, nó ngắn hạn. Thì cái từ khóa Metaverse các bạn thấy là nó được nhắc đến từ rất là lâu, nhưng mà gần đây thì nó mới nổi trội lên. Thì các bạn sẽ thấy là sau cái sự kiện là vào ngày 26 tháng 7, thì ông chủ của Facebook là ông Mark Zuckerberg thì mới cho chúng ta biết đó là hiện tại mạng xã hội lớn nhất trên thế giới là mạng Facebook đang chuẩn bị xây dựng một cái nhóm sản xuất chuyên về Metaverse, là một thế giới kỹ thuật số mà nơi mà con người chúng ta có thể di chuyển giữa các thiết bị với nhau và giao tiếp với nhau trong một cái môi trường ảo. Và với cái số tiền mà Facebook quyết định đầu tư cho cái dự án này lên đến 5 tỷ đô, thì điều đó cho chúng ta thấy là hiện tại Facebook nó đang đặt một cái tham vọng rất là lớn về Metaverse và biến Facebook trở thành một vũ trụ ảo. Và sau cái sự kiện đó thì bắt đầu Metaverse nó đã trở thành một cái từ khóa vô cùng hot trên những cái trang mạng xã hội. Thì thiên thời địa lợi nhân hòa, sau cái sự kiện đó và cũng bên cạnh đó thì gần đây thì cái đại dịch Covid-19 bùng nổ ở hầu hết là trên toàn thế giới, thì hầu hết là các thành phố lớn cũng như các quốc gia họ bắt đầu triển khai những cái biện pháp là lockdown, và những cái hình thức mà work from home được thúc đẩy nhiều hơn, thì con người chúng ta lại tương tác với máy và dành thời gian online nhiều hơn. Vì ở trong nhà không có những cái điều kiện giải trí khác thì chúng ta lại tìm đến mạng để mà tìm kiếm những cái kênh giải trí khác, thì con người chúng ta spend time, dành nhiều thời gian hơn cho online ở cả lĩnh vực làm việc lẫn giải trí. Thì đó cũng là một trong những cái lý do mà thúc đẩy được cái sự bùng nổ của Metaverse trong thời gian hiện tại. Và
một phần cũng là do công nghệ hiện tại đang chín mùi để có thể hỗ trợ sự phát triển của Metaverse. Và câu hỏi là đặt ra là ngày nay trong cái nền công nghệ blockchain của chúng ta thì các bạn sẽ thấy là blockchain, cryptocurrency sẽ hỗ trợ như thế nào cho sự phát triển của Metaverse, và nếu như thiếu blockchain thì Metaverse có tồn tại hay không. Và hiện tại thì mọi người có hình dung là Metaverse chỉ là một cái trend short term, hay là nó sẽ trở thành một cái làn sóng công nghệ lớn khủng khiếp trong tương lai. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bàn luận về những cái vấn đề đó, sẽ hiểu hết về những cái vấn đề xoay quanh cái chủ đề Metaverse và its future của chúng ta. Thì Riley đã nói rất là nhiều lần, bản thân Riley sẽ không thể nào đầy đủ hết tất cả những kiến thức về rất là nhiều chủ đề như vậy để có thể hỗ trợ truyền tải đến các bạn. Cho nên sứ mệnh của Riley sẽ là mời những chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực blockchain về những cái chủ đề mà chúng ta cần để đến đây và cùng nhau thảo luận, trao đổi, để chúng ta sẽ có những cái góc nhìn đa chiều, những góc nhìn sâu sắc hơn từ những cái chuyên gia đó. Thì ngày hôm nay thì Riley sẽ mời đại diện của dự án Bit.Country, là một dự án làm về Metaverse. Thì các khách mời chúng ta sẽ cho chúng ta có những cái nền nhìn đa nét và sâu sắc hơn về cái lĩnh vực Metaverse này. Ok, thì mọi người có thể giúp Riley say hi với khách mời và like video để ủng hộ tinh thần của Riley. Về ngày hôm nay thì Riley phải host một chương trình có đến 3 khách mời khá là đẹp trai. Okay, hello guys, welcome to Vietnam community. So I just have the introduction about the event and share with our audiences that like the Metaverse is not a new term. So it's already mentioned in the fiction novel Snowgrass in 1992. And at the moment, with the new technologies related to the development of the computer traffic and hardware, and also the virtual world will become reality. And together with the COVID-19 threat out of the world, so also the demand about the virtual reality will increase as well. That's the reason why we have a topic today about the Metaverse, and we will discuss more detail about the Metaverse. Will be the new phenomenon technology in the future, or it's just only the short term. And as you know, that like I'm going to share with the community that today I kind of nervous because I have to host the event with 3 handsome guys, and only me is the girl. Okay, so to begin the event, so could you guys please have the brief introduction about yourself? I think maybe Justin first, and you are also the Vietnamese, so it will be really great if you can share something in Vietnamese. All right. Well, I'm nervous too. Thanks, Riley. All right, so good afternoon, everyone. My name is Justin Pham, and yeah, as Riley mentions, I'm proud Vietnamese. Well, I was born and raised in Vietnam, so I moved to New Zealand for about like 15 years. I still want to know how to say in Vietnamese, but xin chào tất cả mọi người. Mình tên là Justin Pham. Tên tiếng Việt của mình là Tuấn. Rất là hân hạnh được mời tới dự cái talk show hôm nay về chủ đề là Metaverse and blockchain. Okay. Tại vì mình làm việc nhiều ở trên với cái team bằng cái tiếng Anh đó, cho nên khi mình giải thích, mình trả lời những câu hỏi đó bằng tiếng Anh thì nó dễ hơn ha. Okay, so just a bit about myself. I'm the co-founder and the CTO at Bit.Country. So I'm the head of blockchain at Bit.Country, more focusing into creating the blockchain protocol for the Bit.Country team. So as I mentioned before, I was raised and born in Saigon, Vietnam. As I've been working in a software development field for more than I think 13 years. So I work in different positions, from software developer, moved into senior solution architects, and then become a CTO. In the last 3 years, I'm more focusing on the blockchain development and building the custom blockchain solution. All right, so that's pretty much about me. My pleasure to be here. So back to you, Riley. Okay, thank you very much. Let me translate your part. Thì anh Justin, như Riley có chia sẻ thì anh là người Việt, nhưng mà anh sống ở nước ngoài khá là lâu.
cho nên là tiếng Việt của và anh làm việc với team cũng bằng tiếng Việt, cho nên là khi nếu mà trả lời những câu hỏi thì anh sẽ trả lời anh làm việc với team bằng tiếng Anh, cho nên là khi mà trả lời các câu hỏi của mọi người thì sẽ trả lời bằng tiếng Anh thì nó sẽ smooth hơn, và Riley sẽ hỗ trợ các bạn để mà translate lại. Thì Justin, anh hiện tại đang là co-founder cũng như là đảm nhận chức vụ là CTO của dự án Bit.Country, Head of Blockchain, và anh đảm nhận về việc phát triển blockchain protocol của dự án. Anh có hơn 15 năm kinh nghiệm về những cái lĩnh vực công nghệ và lĩnh vực blockchain. Anh đã từng làm Self Development and Solution Architecture ở nhiều lĩnh vực để mà hỗ trợ xây dựng blockchain và kinh nghiệm của anh khá là dày dặn trong việc mà phát triển công nghệ blockchain cho dự án. Okay, thank you very much. So, Shannon, next, can you have a brief introduction about yourself? Yep, cool. Thanks, Riley. Yeah, good afternoon, everyone. Hopefully you've been all having a great Saturday so far. So my name is Shannon Christie. I'm one of the co-founders for Bit.Country. I'm also a CTO, but focusing more on the game aspect or the metaverse aspect of Bit.Country. So that's really focusing on kind of things like the 3D world, how that experience works, the experiences available and the events available in the world. So I guess briefly about my background. I've been dealing with computers and such from quite an early age, being exposed to it very young because my dad was into things like doing websites and building computers. So I actually was building my first computer around about the age of 8, doing websites around the age of 10 or so, and kind of getting more into game development and working with C++ and things like that at about the age of 14. So with that time, I've had quite a bit of experience with many different game engines and working from websites to games and all sorts. So yeah, I'm pretty excited to be able to work on a project like Bit.Country, to be able to bring the world to life, to be able to create these experiences for everyone, and to be able to enable other people to have those experiences as well. Yeah, I think that's kind of more or less everything to mention from my side. Excited to be here and share a bit about Bit.Country, share a bit about Metaverse. Yeah, I'll hand it back to you, Riley. Okay, thank you very much. So you said that you start to work with a computer since 8 years old? Yes. Wow. Building computers. Technically, I was using a computer when I was 3, but building them about 8. Okay. Yeah, và người thứ hai chính là anh Shannon. Anh hiện tại cũng đang là CTO của dự án Bit.Country. Anh đảm nhận nhiệm vụ chính về cái phần là phát triển về game và Metaverse, cũng như là phát triển các vấn đề về 3D trong Bit.Country. Thì rất là về cái background của anh thì rất là cực kỳ impressed vì anh đã bắt đầu cái việc mà building computer và làm việc về lĩnh vực công nghệ là từ khi anh 8 tuổi. Anh có chia sẻ là cái việc là lần đầu tiên mà anh bắt đầu làm việc với lại computer là đã từ 3 tuổi rồi. Thì thực sự là anh có một cái niềm đam mê rất là lớn về công nghệ cũng như là về máy tính. Thì với một cái kinh nghiệm dày dặn như vậy, và anh làm rất là nhiều trong cái lĩnh vực game và game agency, cho nên là anh hỗ trợ về dự án trong cái việc mà phát triển những cái lĩnh vực Metaverse 3D ở trong dự án Bit.Country, và với cái mong muốn vision là có thể lan tỏa được cái thế giới và mở rộng được những cái thế giới Metaverse ở trong cái dự án ra càng nhiều người càng nhiều người càng tốt. Okay, thank you very much. So the last one, Daniel, could you have a brief introduction about yourself? Yeah, thanks, Riley. So good afternoon, everyone. So my name is Daniel Choi, and I'm also the co-founder of the Bit.Country. And first of all, I have to thank you for the invitation from the GFS. Great to be here to seeing this community. So for a little bit of my background, so I have 4 years experience as a software developer. So my main focus are in general UI, web development, and also the gaming development, and in Bit.Country team. So I meet this team a few years ago and start working on this project. So this project is quite excited me because I can work on different areas in the web and also the game development, and also getting involved with the blockchain technologies. So yeah, that's a little bit introductions for myself. Back to you, Riley. Okay, thank you very much. Người cuối cùng đó chính là Daniel. Anh cũng là co-founder của dự án Bit.Country và anh có hơn 4 năm kinh nghiệm làm về lĩnh vực là software development. Hiện tại trong Bit.Country thì anh đảm nhiệm rất nhiều là phát triển về mảng game development cũng như là UI của dự án.
anh gặp team vào 3 năm trước và thật sự là rất là ấn tượng cũng như là bị thu hút bởi ý tưởng của dự án. Và khi mà làm việc với Bit.Country, anh có cơ hội trải nghiệm nhiều hơn về những cái lĩnh vực như web, game và có thể tham gia nhiều hơn vào trong cái việc là phát triển blockchain. Okay, so thank you very much for all of your introduction, and once again, I really appreciate for your time to join the event today to like talk with our community and to let them know more about the Metaverse and also know more about the Bit.Country. So let's start the first part for the benefit discussion. We will have some questions to discuss about the Metaverse too. So the first one is like, as I already mentioned, Metaverse is not the new term, and people keep talking about it after the event of the Facebook. And in the past, we also talk about the Metaverse, but like I think like because of the technology hasn't developed enough to support the Metaverse. So do you think that with the development of technology at the moment can support for the rise of Metaverse? And I a little curious about like how's about the growth of blockchain and cryptocurrency and NFT in the development of the Metaverse. So maybe Sanan first. Okay, all right, sure. I was kind of thinking that maybe since it kind of covers a lot of the blockchain aspect, that maybe I could give it to Justin to focus on, because he already does a lot of the work in that kind of area. So yeah, maybe to Justin then. Cool. Yeah. All right. So thanks, Shannon. Yeah, thanks, Riley. Yeah, I think that's really great questions. Yeah, I mean, like sometimes innovation is you know, getting stopped by you know, the technologies. That's also quite like frustrated, right? But yeah, I think from my point of view is yes, indeed, the technologies, they grow rapidly in the last couple of years in terms of you know, like creates how easy it is to help developers to build things, all right? So they can build things much faster and much more easier. So especially around like the metaverse, if you see that the metaverse is like a combination of the AR and VR, with the recent like low cost of the VR headset, well, I mean, you know, in some regions is relatively it's quite cheap, you know, to get a VR headset. So it's created like a really great opportunity for you know, the team to start building, to, you know, to realize the ideas you know, into the metaverse. All right, so they can build a metaverse much easier. A lot of development framework that has been released pretty much on monthly basis. But you know, to make the VR become the everyday things, I believe it still take time. It still take a bit of time for everyone to adopt, you know, VR to become like everyday things. So that requires a lot of efforts and you know, the team dedication to build things together. But our goal from the Bit.Country is we want to make the metaverse is first accessible to every single devices that you already got, like mobile devices and a web browser. So that's just how you can easily to access the metaverse. Based on your second question is how about like the role of the blockchain, cryptocurrency and an NFT in the development of the metaverse. I think as we already know, like the blockchain, they create like the open economy, and it's really, really important aspect to create the very successful metaverse. Okay, so speaking for the past, there's a lot of games. These become very successful, but all the profits and everything, they go directly into the game publisher. It's more or less is killing the great games. So that is one of the things that you know, as the gamer, all right, most of the people, they don't love to see the game is gone because of you know, all the profits that go into the game publisher. With the blockchains, everything is more decentralized. Everyone, they can have their true ownership of their assets. They can decide what they want to do to please, you know, with their assets and stuff like that. So that's just coming to like the NFT and cryptocurrencies and stuff like that. So I think it's going to be more tradings. There's more like the people that can buy and sell things on the metaverse. And the blockchain is one of the backbone technologies will realize that goal. Okay, thank you very much. So Daniel and Sanan, do you want to add in any more information?
It's a little bit hard to tell if you're unmuted or not, Daniel, so I guess I'll go first. Yeah, I'd be interested to kind of mention a little bit more. So, of course, I did get involved with a bit of a discussion not too long ago. I see actually some people mentioning it in the comments. Yeah, like Justin was saying, I think that in terms of the technology and things like that, in terms of the final vision of the metaverse, like what you said, Riley, the metaverse is not a new term. It's been around for quite a long time. In terms of achieving that final goal, we've still got a little bit further to go when augmented reality can be just so easy, like glasses you put on, contact lenses, or maybe even like Neuralink or something like that. You know, you don't even really have to think about it. You can just see it. But that doesn't mean that we can't already get started. So like Justin said, the big focus for us is trying to make it accessible. That's something that's going to be really important. Make it easy for people so that they can get involved with it, that they can adopt it. And that's going to be really important to be able to bring it forward, I think. Yeah, I guess that's kind of the main part. I just want to really just add that I think that that's quite important to make it easy for people to get into it, because if it's hard, then the metaverse will still be a little while away. But yeah, I think that's pretty much everything. Yeah, Daniel, is there anything that you'd kind of like to add on that? Yeah, thanks, Shannon and Justin. I think you guys are covering this topic really well. So yeah, I don't have anything to add on for now. Okay. So like the blockchain, cryptocurrency, and NFT can support to increase for the expand of the metaverse. But like if without the blockchain, without currency, the metaverse can still developing. Is it correct? Justin? Yeah, well, I mean, in some senses, yes, right? It's like the people can create the metaverse without open economy, which is more like a closed economy. So does it mean everything that you trade, all the assets, they belong into the game publisher rather than they truly belong to the user. And that is what we think is the blockchain will help us to solve the problems. So the asset of the user, they should belong to the user rather than belong into the game maker or game publisher. Yes. Okay, understood. So whenever we need to have something related to the economy, so the blockchain will be perfect to support on this one. But for someone, they just want to develop the metaverse for their own. So they still can use some other technologies to develop the metaverse. No need for the blockchain. But like the blockchain will surplus for the increasing of the metaverse like much faster and bigger. Okay, cool. Về cái câu hỏi đầu tiên thì Riley có hỏi khách mời của chúng ta, thì các bạn thấy là như Riley đã nói lúc đầu là Metaverse không phải là quá mới, và cái làn sóng này thật sự là nó bùng nổ sau cái event của Facebook. Và trong quá khứ chúng ta đã nói về Metaverse, nhưng thật sự thì nó vẫn chưa thật sự phát triển được, vì lúc đó thì công nghệ chưa đủ phát triển để mà có thể support, có thể hỗ trợ cho cái việc mà phát triển Metaverse. Thì vậy thì hiện tại thì công nghệ, theo như Riley có đặt câu hỏi là hiện tại là công nghệ đã đủ để mà có thể phát triển, có thể hỗ trợ cho sự phát triển của Metaverse chưa? Và cái chức năng của blockchain, của cryptocurrency và của NFT trong sự phát triển của Metaverse là gì? Thì các bạn có thể thấy là chỉ mới gần đây thì nền công nghệ mới phát triển, thì chúng ta mới có cái nền công nghệ về AR và VR nó mới phát triển đủ để mà hỗ trợ cho cái sự phát triển của Metaverse. Và vào cái thời điểm hiện tại thì rất là khó để mà chúng ta có thể, có nghĩa là sử dụng VR vào mỗi ngày và có thể đem đó đến cái vấn đề là mass adoption cho tất cả mọi người khi mà sử dụng những cái công cụ VR. Thì để mà Metaverse có thể phát triển nhanh nhất và có thể fix được cái phần là cái tính ứng dụng của nó càng nhiều càng tốt á, thì làm sao có thể làm cho nó càng dễ dàng tiếp cận được thông qua những cái ứng dụng rất là cơ bản như là mobile, web browser, những ứng dụng hàng ngày của chúng ta, thì Bit.Country sẽ hỗ trợ cho các bạn làm điều đó, để mà làm sao có thể hỗ trợ mở rộng được cái tính mass adoption của Metaverse. Nó sẽ không phải là những cái gì quá xa xỉ, như các bạn phải sắm những cái mắt kiến VR thì các bạn mới có thể trôi vào trong thế giới của Metaverse. Đối với Bit.Country, họ sẽ hỗ trợ làm sao để các bạn chỉ cần sử dụng với những cái công cụ rất là bình thường các bạn, như là những cái điện thoại smartphone, những cái laptop, thì các bạn cũng có thể trôi vào và sống trong cái thế giới Metaverse của các bạn. Và một câu hỏi thứ hai đó chính là về blockchain á, thì các bạn hãy hình dung là blockchain của chúng ta nó sẽ có những cái tính đó là phi tập trung, tính bảo mật và tính minh bạch.
Thì đối với blockchain, cryptocurrency và NFT thì nó sẽ là một trong những cái chất xúc tác giúp mở rộng được cái sự phát triển của Metaverse. Nếu như chúng ta muốn phát triển về cái lĩnh vực là economy, cái tính kinh tế, nó sẽ hỗ trợ về cái tính kinh tế trong cái Metaverse nhiều hơn. Thì các bạn hãy hình dung, đối với những cái game hồi xưa giờ khi mà chúng ta chơi thì hầu hết tất cả những cái tài sản các bạn có được trong game đều thuộc về sự sở hữu của game producer, là những người tạo ra game đó. Vì tất cả những cái game nó đều nằm ở trên một cái server, và chuyện gì sẽ xảy ra khi mà cái game đó nó tắt, nó mất đi, thì toàn bộ những cái quá trình, những công sức, những cái tài sản của chúng ta trong game đó nó cũng sẽ hoàn toàn biến mất đi. Thì khi mà có blockchain, có NFT và có cryptocurrency thì những cái tài sản digital đó nó sẽ được để lên trên blockchain, thì nó sẽ thuộc quyền sở hữu của các bạn. Cho dù cái game nó mất thì các tài sản của các bạn vẫn là của các bạn. Và cái tính ứng dụng và cái việc mà chuyển đổi giao dịch những cái tài sản với nhau và chuyển đổi nền kinh tế trong blockchain thì nó sẽ dễ dàng hơn. Thì sẽ có những cái Metaverse, những cái ứng dụng của Metaverse cần đến những cái tính phát triển những cái tính kinh tế như vậy, giúp cho các bạn trao đổi, mua bán lại mua bán với các vật phẩm, hoặc là mua bán những cái vật gì đó trong một cái thế giới Metaverse đó, thì chúng ta sẽ bắt buộc cần phải có blockchain, cần phải có cryptocurrency và cần phải có NFT để phát triển điều đó. Thì ở đây Riley cũng muốn nhấn mạnh rằng cái có nghĩa là công nghệ blockchain và Metaverse là hoàn toàn tách biệt nha ra. Không phải là không có blockchain thì sẽ không có Metaverse. Nếu như không có blockchain, Metaverse vẫn sẽ phát triển, nhưng nó sẽ chỉ phát triển ở gói gọn một cái vấn đề là local thôi. Thì đơn thuần là chẳng hạn như là các bạn sẽ vẫn có thể phát triển được những cái bộ phim về Metaverse. Các bạn sẽ xem những bộ phim đó, nhưng mà những cái sản phẩm đó nó sẽ không có những cái phần mà liên quan về cái tính kinh tế trong game, hay cái tính kinh tế hay gì đó, thì chúng ta sẽ không cần phải có blockchain. Nhưng mà khi có blockchain, khi mà cái tính kinh tế nó được phát triển hơn, và những cái vật phẩm, những cái NFT chẳng hạn như đơn thuần là những cái game, chúng ta có những cái không phải game nữa mà trong một cái hệ sinh thái nào đó chúng ta có những cái avatar của chúng ta, đó là những cái vật nó tượng trưng cho cái con người thật ở ngoài, thì nó cũng sẽ tồn tại và nó sẽ thuộc quyền sở hữu của bạn, chứ không phải thuộc quyền sở hữu của cái người làm ra cái trò chơi Metaverse đó. Thì blockchain sẽ hỗ trợ cho chúng ta phát triển hơn được cái tính kinh tế trong Metaverse, và nó cũng sẽ là chất xúc tác để mà giúp cho Metaverse có thể phát triển được một cách rộng lớn hơn nhiều so với là cái giá trị nội tại của Metaverse nếu mà không có blockchain. Okay, so we will move to the second question. Like at the moment, people will know that like Metaverse is something really wow. We can live on the virtual world or something like that. But like, can you also give us some of the example about the use cases of the Metaverse to let the community can understand more about the potential of it in the future? Mm-hmm. Okay. So, cool. Okay. All right. Thanks, Riley. Yeah, well, I guess it's kind of multiple parts, of course. One of the first parts, of course, that Metaverse is meant to be this blending of real and virtual. It doesn't necessarily mean that it has to be one or the other. But still, like you said, one aspect of it is just living in this virtual world that could have a very different style or theme to what you're already in. But I think in terms of use cases, maybe we can think of something that feels a little bit more practical, a little bit more down to earth or something, which would be, of course, one part of it would be the potential for online shops and stores and things like that to be able to virtualize and visualize the things that they are selling. It could be assets, it could be music, it could be pictures and art. So that would be, of course, a great use of it, maybe for things that are a little bit more abstract, things that are a bit hard to get access to or really visualize. I think the Metaverse can be a really great way for them to do that. Already as it is, like with the let me try that again, Web 2.0, that people do online shops, that they could now have shops within the Metaverse, that people could go there, check them out, try them on, see what it's like before they go ahead and buy it, get to try it essentially. And then, of course, in terms of the blockchain aspect, that is a really important part for being able to enable that. But we can also think about the use cases in terms of the blockchain as we already have NFTs, we already have cryptocurrencies and such. And to a degree, it feels like there's not a lot of use for them. You have an NFT of this art piece, but it's in your wallet. And I guess you could show someone that it's in your wallet, but what else does it really do? So we think that the Metaverse is a way that you could start to show off these kind of more virtual things. You could have a place to put your NFTs there, a place to show them off,
that you own them, and it does something a little bit more than just sit in your wallet. So that's something that we think as well, that is kind of another good use case, really just taking advantage of what's already there for blockchain and really being able to bring new opportunities on board as well, from existing things like stores and so on. I think those are kind of the main use cases that I can think of at this stage, but I'm sure that there'll be many more that we'll think of as time goes by, just like with Web 2.0. A lot of things we didn't really realize were going to be a thing, and then they became one, like YouTube streamers and such. Yeah. Okay. How about you, Daniel? How do you think about the use cases of the metaverse? So the imagination is beyond our brain. So it could have many use cases. Imagine that we can, for example, IKEA. So we can do a lot of shopping in IKEA through the browser, but we cannot actually visualize those products. Okay, imagine we can do it with the metaverse or the VR. I know that they are working on the VR thing, but imagine that we can walk in the shop like in the real time, and then we walk into the IKEA, and then we go to the next shop. So those user experience or the social experience is something that the Web 2 or the app is not going to bring it to us unless we have the metaverse that enable us to travel around just like we walk into the digital world in the first person. Okay. Yeah. So that's my opinion. Okay. And how about you, Justin? Well, I think, yeah, Shannon and Daniel's already cover most of the use cases of the metaverse that we've been, discussions on basically on a daily basis, like what kind of things people can do on the metaverse and stuff like that. But yeah, there's a lot of, humans, imagination is unlimited, right? They can do pretty much everything on the metaverse. I think the first obvious thing is like you can build stuff. You can build whatever the things that you want to build inside the metaverse. You want to visualize your imaginations. You want to show to the world, this is what I wanted to build, right? Like, for example, you can build a building, you can build a house, you can do a lot of stuff inside the metaverse. And, in terms of like the economic value is that what Shannon mentioned is people that can interact, they can buy stuff. It's literally similar into the way that how you move the shop, right? From brick and mortar move into the web, and then from the web is actually people can move into the metaverse. That is where it's more interactive, buying things and stuff like that. Yeah, that's our vision in the future. Yeah. So, and I think that I feel that like thanks for the metaverse, like the social experience of the people can increase really much. Like the most barrier of the online shop at the moment is we just can see the item. We cannot touch it, cannot experience it, and like no one can show us. So if we can bring the shop to the metaverse, and we also can have some of the virtual seller who can go to see us and like console us like what it is, what it does, and it will can increase the experience of the people when they try and some of these things. And like I remember that long time ago, I also watched a movie named Kingsman, and we see that like when the people all around the world, when they can gather together in one room by metaverse, like we can see each other in the room for the meeting. Like for example, like we are talking together in a room, but even though you guys in Australia, you guys in New Zealand, and in Vietnam, but we still can gather in one place to talking together. So yeah, I think that something fiction, but it will become true in the future, and it's really cool if we can do this, and like it can increase a lot of about the experience of the people. And also in the education, like in some of the school, if they teach the student about the planet, so we can put on some of the class of the VR classes, and where we can see like all of the galaxy gather together in front of our eyes. So it's really cool. Yeah, exactly. Yeah. Yeah, true. No, that's good, Riley. Yeah, that was kind of the things that kind of thinking. So you could really visualize it, and kind of like with Bit.Country, when we're starting off, of course, it is like like I said, the technology isn't necessarily there that we can just
perfectly do that without it being obvious that we're wearing a VR headset, but it is heading that way, and we can still get a lot of those experiences as it is with the existing experiences that we have on the internet with 3D and things. You can still see it better, and it opens up a lot of those opportunities where you can show something that's kind of unreal, something that's hard to visualize, like you said, the solar system, for example. So yeah, I think it's pretty awesome. Okay, cool. Một câu hỏi thứ hai mà Riley hỏi khách mời của chúng ta đó là về cái tính ứng dụng của Metaverse, thì nó sẽ được ứng dụng vào những cái lĩnh vực gì trong cuộc sống của chúng ta. Thì Metaverse nó sẽ là một cái thế giới ảo song song. Thì theo như khách mời chúng ta chia sẻ, thì tất cả những cái gì hiện tại đang tồn tại trong cái thế giới hiện tại của chúng ta đều có thể đem vào Metaverse. Và một cái mà các bạn có thể thấy rõ ràng nhất đó chính là ví dụ như trong cái lĩnh vực mà shopping online, thì các bạn có thể thấy là bây giờ nếu như các bạn shopping trên Shopee hay là Tiki thì các bạn chỉ có thể nhìn những cái vật nó được chụp hình để trên đó. Các bạn sẽ không biết được thật sự kích thước thật nó ra sao và nó có những cái tính chất gì, cũng như là không có ai có đến tư vấn của bạn. Thì đó chính là lý do tại sao mà thương mại điện tử rất là phát triển, nhưng bên cạnh đó những cửa hàng truyền thống nó vẫn còn có thể tồn tại được, là do cái sở thích của người dùng khi mà họ đi shopping, họ thích được sờ, họ thích được chạm và họ thích được tư vấn. Thì nếu như các bạn hình dung là trong tương lai nếu như có Metaverse, khi mà chúng ta đi shopping thì những cái đó thì chúng ta đều có thể được trải nghiệm hết trong một cái thế giới Metaverse. Chúng ta sẽ được có một có nghĩa là sẽ có những cái người bán hàng đến tư vấn chúng ta về một cái món hàng đó nó như thế nào, và chúng ta sẽ thấy được những cái kích thước thật của cái món hàng đó ra sao, và sau đó thì chúng ta khi mà kiểm tra hết tất cả những cái tính chất rồi thì chúng ta chỉ cần việc là ok click buy và món hàng đó sẽ chuyển về về nhà chúng ta. Thì cái trải nghiệm mua sắm của người dùng nó sẽ tốt hơn rất nhiều. Và như Shannon có chia sẻ là khi mà với cái nền công nghệ phát triển hiện tại thì chúng ta sẽ chuyển dần từ web 2 sang web 3, thì sẽ có rất là nhiều những cái tính năng ứng dụng ở trên web 3 nó sẽ hỗ trợ trong cái thế giới Metaverse của chúng ta. Vì tất cả những cái ví dụ như về cái lĩnh vực game, các bạn có thể hình dung là như hồi nãy Justin chia sẻ, thì những cái vật phẩm trong game nó sẽ không thuộc về những cái game producer nữa, mà nó sẽ thuộc về sở hữu của chính cá nhân của các bạn. Và với web 3 thì nó sẽ làm được nhiều hơn, bởi vì cái nền của web 3 thì nếu như bạn nào đã xem vào trong cái video lần trước mà khi mà Riley nói về web 2, web 3 cùng với dự án Octopus, thì các bạn sẽ hiểu và các bạn sẽ thấy rõ được cái sự khác biệt giữa web 2 và web 3. Thì cái web 3 của chúng ta là sẽ được base trên trên blockchain, và tất cả những cái thông tin, những cái database, những cái dữ liệu nó sẽ được base trên blockchain và nó sẽ tồn tại ở đó và sẽ không ai có thể thay thế và sửa đổi được. Còn đối với web 2 thì dữ liệu nó sẽ bị hạn chế và nó sẽ phụ thuộc vào một cái server và một cái đối tượng nào đó thôi. Thì khi mà tất cả những ứng dụng này được xây dựng trên web 3 thì nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta sẽ làm được rất là nhiều thứ trong tương lai nhiều hơn. Và đặc biệt là đối với cái tính mà về Metaverse này, nó sẽ hỗ trợ rất là nhiều trong cái việc là social experience của chúng ta. Thì các bạn hình dung là Riley lại lấy của cái ví dụ về game ha. Thì bây giờ chúng ta chơi game, chúng ta sẽ thấy là rất là thích những cái game đó, thì chúng ta sẽ lập những cái hội nhóm ở trên Twitter hoặc trên Telegram để chúng ta bàn về những vấn đề đó. Và những cái Twitter, những cái Telegram này cũng lại là một cái nền tảng một nền tảng tập trung. Thì trong Metaverse thì chúng ta sẽ mở ra một cái thế giới socialize riêng cho các bạn, với những cái fan hâm mộ về cái game đó, hoặc là với những cái fan hâm mộ về cái nghệ sĩ đó, họ có thể gather lại với nhau trong một cái ứng dụng Metaverse. Họ có thể gặp nhau trực tiếp thông qua những cái avatar theo những cái idea của Facebook, có thể trao đổi với nhau về những cái chủ đề đó. Thì cái social experience của bạn về một cái lĩnh vực, về một cái vấn đề, nó sẽ được tăng lên rất là nhiều. Và cái điều đó là thật sự là nó rất là gọi là rất là thu hút được với những cái bạn gọi là họ cuồng theo một cái fan nào đó. Nếu như bạn cuồng về Taylor Swift mà bạn lại có một cái không gian để tất cả những cái fan như Taylor Swift có thể gather lại với nhau và có thể trao đổi, tương tác lại với nhau, thì đó là một trong những cái ứng dụng rất là nổi bật của Metaverse có thể giúp các bạn. Thì hồi nãy Riley cũng có chia sẻ là Riley có xem một cái bộ phim về Kingsman. Thì trong bộ phim đó thì các bạn thấy là khi mà có một cái cuộc họp á, những người từ khắp các nơi trên thế giới, nhưng mà họ lại tập trung ở trong một căn phòng bằng những cái hình ảnh AR, VR, những cái hình ảnh ảo đó, và họ ngồi với nhau họ họp. Thì những cái trải nghiệm nó sẽ tốt hơn rất là nhiều, và nó rất gọi là nó interesting hơn rất là nhiều so với việc là chúng ta sử dụng những cái phần mềm Zoom, livestream thông qua YouTube hay là thông qua những, thì cái độ trải nghiệm và cái độ tương tác nó sẽ kém hơn rất là nhiều khi mà mọi người
thấy những cái hình ảnh thật của những cái người bạn, những người đồng nghiệp của mình ngồi xung quanh mình, thì thực sự nó phải gọi là rất là wow. Thì một cái ứng dụng mà trong cái thời gian mà nghiên cứu mà Riley có vô tình nhìn thấy một cái ứng dụng của một cái công ty là Shopify, thì họ làm một cái ứng dụng về cái việc là mua sắm nhập vai rất là hay các bạn. Ví dụ như là thông qua cái công nghệ AR là chẳng hạn như là bây giờ Riley đi mua sắm những cái trang thiết bị nội thất của nhà, thì các bạn hãy hình dung là các bạn, cho dù các bạn đi đến cái cửa hàng đồ nội thất đó, các bạn chọn một cái món hàng, nhưng mà rất khó để các bạn biết được là cái món hàng đó nó có thích hợp với cái góc đó ở trong cái nhà của mình hay không. Thì đối với cái ứng dụng này thì chúng ta sẽ chụp hình cái góc nhà mà chúng ta đang muốn mua một cái đồ nội thất nào đó, sau đó chúng ta tải lên cái app đó, đến với cái cửa hàng thì họ sẽ sử dụng công nghệ VR, họ đeo thì những cái gọi là những cái người tư vấn nội thất từ khắp nơi trên thế giới đều có thể trôi vào để mà hỗ trợ tư vấn bạn là ok, cái góc nhà của bạn là sẽ nên sử dụng cái đồ nào nó sẽ thích hợp, cái màu sắc ra sao, họ sẽ đặt để vào đó cho bạn để bạn xem coi có hợp mắt hay không, và sau đó bạn ok thì bạn chỉ việc là mua hàng và hàng nó sẽ gửi đến nhà bạn. Thực sự đối với những cái trải nghiệm mua sắm như vậy thì cực kỳ gọi là phải gọi rất là wow, khi mà chúng ta chỉ cần ở nhà nhưng chúng ta có thể có được những cái cảm nhận khi mà chúng ta đi mua sắm, như là cái việc là mua sắm mua sắm ở những cái cửa hàng bình thường, và nó còn hơn nữa là chúng ta có thể biết được là những cái món hàng đó nó có thực sự là thích hợp với những cái chỗ mà chúng ta muốn mua hay không. Và một cái ứng dụng mà các bạn có thể thấy Metaverse có thể đem đến là dành cho cái lĩnh vực là giáo dục, đặc biệt là chẳng hạn như các bạn thấy là nếu như một cái lớp học mà học về vũ trụ đi, thì những cái học sinh họ bắt đầu ngồi đó và họ đeo những cái mắt kiến VR vào, các bạn thấy là tự nhiên một cái chuỗi dãy ngân hà sẽ hiện ra trước mắt họ, và họ sẽ thấy cái hành tinh trái đất nó có những đặc điểm gì, nó sẽ có kích thước ra sao như thật luôn. Thì các bạn sẽ cảm nhận như thế nào học sinh học cũng sẽ dễ hơn, và nó sẽ interesting hơn, thú vị hơn rất nhiều trong một cái buổi học đó. Thì những cái ứng dụng về Metaverse nó chỉ không dừng lại ở đó, và đối với tất cả những cái gì đang hiện tại đang có đều có thể sẽ trở thành một trong những cái ứng dụng đem vào trong cái thế giới Metaverse. Và blockchain và cryptocurrency NFT nó sẽ hỗ trợ hơn trong cái việc là chúng ta sẽ sở hữu những cái vật phẩm, và cũng như là sở hữu được cái phần là store được database ở trên nền tảng của blockchain, và cái nền kinh tế chúng ta sẽ mở rộng được một cái nền kinh tế trong cái Metaverse một cách dễ dàng hơn rất là nhiều, đặc biệt là đối với những cái vấn đề về thương mại điện tử hay là mua bán mà xảy ra ở trên Metaverse như vậy. Okay, so thank you very much. Like I also mentioned about the social experience in the Metaverse. So I think you guys will be the best guys, the best one to explain to the community about like what is the social experience and like how it's important, and how can Metaverse can enrich the social experience of the people. Okay, cool. Thanks, Riley. Yeah, so of course, already as it is, I'm sure everyone is familiar with social media and dealing with things like that already. That is kind of a way that we've been able to connect with each other over large distances as it is. So you can imagine that Metaverse and going more in that direction, that it can actually help us to feel like that distance or that gap has been bridged even more. And now it'd be even more like you could be next to that person, almost like you're in the same room. Of course, that's kind of more like the end goal of the whole thing. Even at this stage, I think we're all kind of familiar potentially with playing games and stuff that can already give you a way to interact with and socialize with each other. And really, Metaverse is kind of taking it to the next level, where you can be doing more and more things in this virtual world, creating experiences, creating memories, and going through things that you can't really experience in a normal world, from the distance or difference in culture and all these different things. So I think that's a really good way that it can really help out in terms of the socializing part, and creating those experiences. Yeah, so I think that's kind of the main thing that I can think of at this stage in terms of maybe changing the social experience a little bit, that people could feel much closer together, that they can talk, interact. Of course, one day in the future, when the technology is further along, you could imagine that we could have more sensors and things involved as well. Maybe you could even touch hands and so on and so forth. But yeah, that's kind of the thought at this stage. So yeah, maybe I'll leave it for others to add a bit more. Okay. So how about you, Justin?
Sure. Yeah. Well, I think I think you already touched the couple of points before when you mentioned a lot of use cases of the metaverse and as Shannon mentioned as well, how it's like in the metaverse they can bring people closer together. I think to me, it's really obvious. Like the experience at the moment is like we're on the COVID-19 pandemic, so it's everywhere is isolated. So in our vision is in the future, all the music concerts, all kind of like the online events, you can get closer into your idol, like the singers or whatever, like the people that you want to like the famous singer, like which is like you can't really do that in real world, all right, but in the metaverse you can sit or you can get close to your like the singers or the famous peoples or celebrity. That's just really great, one of the social use cases that's this is really obvious to us from the Bit.Country. We sort of got a plan that how we can make things happen, like associate with some kind of like the KOLs and influencer in the world. So but yeah, I guess is maybe in different time we can spend a bit of time to talk a bit more in detail around that, but that is in my opinions that is really obvious social experience. All right. Cool. How about you, Daniel? Okay, do you want to speak anything more? Sorry about that. Yeah, Oh no, I'm good. Yeah, maybe over to you, Daniel. Yeah. Cool. How about you, Daniel? Yeah, for me, of course, social experience is really important. Nowadays, like Facebook, YouTube, or other channels, yes, we can have the social experience through attending the live event and live chat. But this is not really enough to bring us too close enough to each other. So we can think of some other features, or we can think of inside the metaverse, we can do a little bit more for this one. So after we bring the each other like closer to each other, improving the experience, and this will help us to bring the like the interaction with each other, so we can do a lot of things that we can't do in the real time. Yeah. So I think this is really important. Yes, like it's also like in the movie Ready Player One, and two main characters they meet each other in the game, but like it's in the metaverse, so they can feel something really real, and then outside like these two guys fall in love with each other, and like at the moment we also have a lot of love via the internet, but like we just only chatting. We cannot know exactly who he is or she is, and but like with the metaverse we can like have some more like the real interaction, and it can increase a lot in the social experience, and can get people get closer to each other even though they stay for like the long distance. Okay, so let me translate that. Thì trong cái vấn đề mà cái tính ứng dụng của Metaverse thì Riley có nhắc đến cái social experience là cái trải nghiệm xã hội, có nghĩa là cái tính tương tác của mọi người với nhau á, thì Metaverse sẽ mang cái sự tương tác đó gần mang cái sự tương tác và cái trải nghiệm đó nó gần hơn cho mọi người. Thì ở đây social experience nó sẽ là gì? Đây nó có nghĩa là nó sẽ là cái trải nghiệm và làm sao để mọi người có thể kết nối lại với nhau và rút ngắn lại cái khoảng cách vật lý với nhau, và mọi người có thể tương tác trực tiếp. Thì các bạn hãy hình dung ha, hiện tại chúng ta sẽ có những cái group chẳng hạn như các bạn đang là cộng đồng của GFS, các bạn trao đổi với nhau thông qua những cái group Telegram, hoặc là chúng ta gặp nhau ở những cái YouTube như vậy. Nhưng nếu như chúng ta sẽ có một cái ứng dụng, chúng ta có một cái Metaverse, một cái ứng dụng trên đó, và mọi người sẽ tập trung lại trên ở một cái nơi, ở một cái miếng đất riêng của GFS, và sau đó chúng ta sẽ thảo luận, trao đổi lẫn nhau, thì thật sự thì cái cảm giác trao đổi đó nó sẽ thật hơn, và mọi người sẽ hiểu rõ nhau hơn, và chúng ta sẽ có những cái gọi là những cái feeling better
các bạn có thể hình dung là như Justin chia sẻ hiện tại cái đại dịch Covid của chúng ta đang xảy ra, thì mọi người đang bị lockdown ở trong nhà, và hầu hết là mọi người sẽ rất là ít có thể tương tác được với nhau thông qua, chúng ta chỉ có thể chat với nhau thông qua message hay là Facebook hay là Telegram mà thôi. Nhưng nếu như có những cái ứng dụng Metaverse mà giúp các bạn có thể gặp gỡ lẫn nhau, tương tác trực tiếp với nhau thông qua cái thế giới ảo, thì nó sẽ rút ngắn hơn cái khoảng cách lại rất là nhiều so với mọi người. Và đặc biệt là những cái buổi music concert đó, những buổi hòa nhạc, hoặc là những cái event online, thì chúng ta cũng có thể đến thông qua cái thế giới ảo đó. Chúng ta có thể đến, chúng ta gặp được những cái thần tượng của chúng ta, và chúng ta có thể xem những cái buổi hòa nhạc nó như một cái buổi real concert ở ngoài, chứ không phải là chỉ là ngồi trước cái laptop rồi ok coi ca nhạc thôi. Thì cái cảm nhận và cái trải nghiệm nó sẽ khác rất là nhiều khi mà các bạn sẽ tham gia những cái buổi hòa nhạc đó trong những cái ứng dụng Metaverse. Thì nó sẽ giúp cho cuộc sống của chúng ta thật sự là cái trải nghiệm và gắn kết mọi người ở từ khắp các nơi trên trái đất một cách nó dễ dàng hơn rất là nhiều thông qua Metaverse. Okay, so we're talking a lot about the good point of the Metaverse, and so how do you think about the bad effects of the Metaverse? Like people, they just focus on the virtual world and they forgot about the real world, or something like. Is there any bad efforts of the interface can and make the people like they totally forgot about their reality? Well, yeah, I can go with it. Well, I think it's quite difficult to answer. It really depends on how you define what is good things and what is bad thing. It's like internet, right? Like user, they can use the internet to do the bad things, or they can use the internet to do a good thing. It actually depends on how people they view it. But I think from our experience is, of course, like you need to keep things balanced, and I think this is one of the key factor that is Metaverse. The difference is, like, for example, if some things that the builder can make believe in on it, they can engage, they can socializing, they becomes like everyday things. I think that's more or less is a good things. Okay, but if the only bad thing is when they do, well, it's actually like bad things there. They do, something's not quite right on the Metaverse and stuff like that. It's quite similar to blockchain. There's a lot of people, there's a lot of serious builder. They build a great project. At the same time, there's a lot of people, they try to scam other people with, really hype up projects and stuff like that. I think from my perspective is, it just really, if the Metaverse can help people to make a living, they can live with it, they can engage to socializing with other people. It's like the way that how we use Facebook, to talk to other people, live, like the Facebook live streamings and stuff like that, or YouTube, right? There's a lot of people, they utilize YouTube to make a lot of money. And I think that's is actually, to me, is a good thing. Okay, I think the bad effect, it's really hard to say, but if anything, if you spend a lot of time in, it's unproductive time, in something is becoming a bad thing. It's not only the Metaverse, it's not only any particular topic. Okay, but from my perspective, is Metaverse can bring more good things than the bad thing. Yeah. Totally agree. Yeah. How about you, Sanan? Okay. Yep. Cool. So I think Justin's already kind of covered it on a lot of the parts that I think are kind of important. I think also with the Metaverse that as time goes by, we can have more things in place to encourage people to still, of course, get outside. It's still important that, of course, you get out into nature and enjoy fresh air and things like that, as long as you're in a place where it's kind of safe to do that, of course. But I think that would be something that could still be encouraged, and something that the Metaverse could still allow to happen, especially when we get to a stage where internet connectivity and things get better. People will still be able to go outside and go to the park, and they'll still be able to interact with each other. They'll still be able to kind of socialize. And I guess in that regard, it's a little bit about society adapting and growing with the Metaverse, that it becomes a part of the normal way that you do things. I mean, I don't think
too many people think there's any concern with a lot of people walk around staring at their phone the whole time. That's a little bit like Metaverse. You'd like to think in the future that they don't have to look at their phone. They can look up and experience the world still at the same time, be interacting with it, talking with their friends and such. So I think it's really quite a broad topic. There's quite a lot to say, but I guess probably leave it about that. Yeah. Okay. How about you, Daniel? Yeah, I agree with Justin and Shannon. And for me, spending a lot of time in the Metaverse is not necessarily a bad thing. So imagine that if you can work in the Metaverse for 8 hours. So spending 8 hours in the Metaverse is not a bad thing at all. So you can earn your money, you can earn your living expense. So yeah, for me, it all depends on how you spend your time in the Metaverse. Okay. Yeah, totally agree. So everything will have the bad effect and good effects. Like for example, like for the game, a lot of people say that game is a bad thing and they ignored it. Like you wasted time when you're playing a game. But like for some guys, they also earn a lot of money in the game, and like they also make friends or can learn a lot of things from the game as well. So everything is bad. It's just because on the way we use it, not just because of it. So it's also the same in Metaverse. If we use it in a good way, it will be good. But if we use it in a bad way, it will be bad. And like yeah. Okay, let me translate to the community. Thì có một câu hỏi là chúng ta sẽ thấy là các bạn nói về vấn đề là Metaverse nó ở những cái điểm tốt rất là nhiều. Vậy thì nó sẽ có những cái điểm xấu nào ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng ta hay không? Khi mà bắt đầu Metaverse phát triển và cái thế giới ảo nó phát triển á, và con người sẽ bắt đầu kiểu như là chỉ muốn sống trong cái thế giới ảo đó thôi, và họ quên luôn cái thế giới thực của mình thì làm sao? Thì thật sự là Justin chia sẻ rất là hay ở cái quan điểm đó là một cái sự việc nó xấu hay nó tốt là phụ thuộc vào cái cách mà bạn sử dụng nó. Chẳng hạn như Facebook nó sẽ là một nơi nếu như bạn sử dụng nó để kết nối mọi người với nhau. Chẳng hạn như bạn hãy hình dung là nếu như những người thân của bạn sống ở nước ngoài, nếu như không có Facebook, không có những cái gọi là FaceTime, gọi điện thoại với nhau, thì làm sao chúng ta có thể tương tác và gặp nói chuyện với những người thân của chúng ta một cách thường xuyên và mỗi ngày, và có thể nhìn mặt được họ được. Đó là chúng ta sử dụng những cái mạng xã hội một cách good. Nhưng nếu như các bạn chỉ có lướt Facebook và đọc những cái tin xấu và kiểu như là spend quá, có nghĩa là sử dụng quá nhiều time cho những cái thứ vô bổ trên Facebook, thì nó sẽ có những cái ảnh hưởng xấu đến bạn. Cho nên Metaverse cũng vậy, chúng ta sẽ sử dụng nó như thế nào về những cái vấn đề như là học tập, những cái vấn đề game giải trí và những cái economic, những cái kinh tế trong Metaverse. Nếu như các bạn sử dụng một cách hợp lý và đúng đắn thì nó sẽ phục vụ rất là nhiều trong cuộc sống của các bạn. Và chúng ta phải quan trọng là chính cả bản thân các bạn làm sao phải biết cân bằng giữa thế giới ảo và thế giới thật như thế nào. Thì như hồi nãy thì Riley cũng có trao đổi với khách mời về những cái ứng dụng của Metaverse, thì các bạn có thể thấy là trong ngay cả những cái vấn đề như là giải trí, học tập, hoặc là những cái ngay cả với những vấn đề như làm việc, thì thật sự Metaverse nó có thể giúp ích rất là nhiều, cũng như là hỗ trợ trong cái việc là những cái sẽ rút ngắn được những cái khoảng cách vật lý của mọi người lại với nhau khi mà mọi người có thể trôi vào trong cái thế giới Metaverse. Và chúng ta đừng có tìm đến những cái xấu trong Metaverse. Giống như hồi nãy Riley có thấy có một bạn có hỏi là về cái gọi là VR bond trong Metaverse thì như thế nào. Nếu như các bạn quá lậm vào những cái đó thì nó sẽ là ảnh hưởng xấu đến các bạn. Thì một cái vấn đề quan trọng là chúng ta phải biết cách sử dụng nó như thế nào. Thực sự Internet ngày nay các bạn không thể nào phủ nhận được những cái ưu điểm, những cái tốt mà Internet mang lại với cuộc sống của chúng ta. Nhưng bên cạnh đó vẫn có những cái thông tin sai lệch, những cái thông tin xấu trên Internet. Nếu như các bạn là những người sử dụng nó, các bạn không biết được đâu là tốt, đâu là xấu để các bạn rạch ròi rõ ràng ra, thì thật sự là lúc đó những cái mặt xấu của Internet nó sẽ ảnh hưởng đến các bạn rất là nhiều. Okay, thank you very much. So, like you guys mentioned before about the easier to accessible on the Metaverse, and Bit.Country can support about this one. At the moment, like no one can access in the Metaverse without the VR, but like
via the Bit.Country, we also can easy to access the metaverse just only by the phone or the web browser. So I'm really curious about this one, and so can you please share with us more information about the Bit.Countries and like how Bit.Country can get on board the mainstream user about the metaverse on your platform? So maybe Shannon, you can share the screen to have more introduce about the Bit.Country. Yep. Okay, cool. Thanks for that, Riley. Yeah, just give me a quick moment while I get the right one shared on the screen. Okay, all right. So should be sharing the right screen very shortly. Okay, it looks like it's popped up for everyone. Yeah, so with Bit.Country. So it's good talking about, of course, the metaverse. A lot of it is kind of like end goal to get to. There's a lot of things that still need to come along a bit further before we can outright get to that like complete vision. But we think that we can really start to kickstart the metaverse, really start to get it rolling, and bring, at least in kind of our opinion, one of the important parts, the ability to have value, the value from kind of a virtual experience actually being able to benefit you in the real world. So Bit.Country, as you can kind of see in the slides I've shared here, is really a platform or a network for user-created metaverses and kind of games that are based inside of the metaverse. So we have quite a lot of strong backers behind us from people in the East, people in the West. One of the leading blockchain game companies as well that's in crypto, like Animoca Brands. But yeah, you can see that we've got quite a lot here that have really been able to give us quite a lot of resources and strength in terms of being able to get skills and talent and reach different audiences and such. So that's kind of a bit of an introduction in a way. Yeah. Yes. It's good. So could you stop for my translation? So I will translate slide by slide to help the audiences can keep track with us. Okay, sure. Okay. Yeah. Thì các bạn có thể thấy về Bit.Country thì ở đây Bit.Country là a network for user created metaverse and games. Thì đây có nghĩa là Bit.Country sẽ là cho phép người dùng họ tự tạo những cái metaverse, những cái game cho riêng họ mà họ sẽ không cần biết quá nhiều về blockchain hay là những cái game framework. Thì Bit.Country sẽ là một thế giới hoàn toàn phi tập trung, nơi mà bạn có thể tạo cho riêng mình những cái metaverse, những cái điểm những đặc điểm riêng về những cái tính kinh tế, những cái vật phẩm NFT trên cái nền tảng của Bit.Country. Thì các bạn có thể thấy là Bit.Country họ nhận được sự hỗ trợ rất là nhiều từ rất là nhiều backer, và trong đó có Akano Brand là một trong những cái backer nổi tiếng về cái lĩnh vực NFT, và các bạn cũng có thể thấy là GFS Ventures cũng là một trong những early investor support cho dự án Bit.Country, và còn nhiều và những cái investor khác như là Web3 Foundation cũng đã grant và hỗ trợ cho dự án Bit.Country của chúng ta. Okay, you can move to the next slide. Okay, thanks, Riley. Yeah, so here's giving a little bit of an idea of the project as it is at the stage. There's development going on constantly, so things are kind of in a flux of change, of course. But you can see that really it has some familiar elements, having things a little bit similar to Web 2.0 as you're familiar with today, and really just adding on some of those extra pieces that can help you to have those social experiences, to go through something that's a little bit more unusual, such as like the 3D, giving a place to show off NFTs and other things like that. Of course, as is quite expected for a project like this, it's important about the economy for us. So that includes having the marketplace, and it includes having a gamification engine, having a way for people to do mining, to be able to earn value and things like that as well. Yeah, I guess, Riley, over to you for the translation. Yes, okay. Thì các bạn có thể thấy là Bit.Country là nó sẽ giúp đưa những người hâm mộ của bạn đến một cái không gian mới. Thì ở đây chúng ta sẽ so sánh cái sự phát triển giữa Web 2 và Web 3. Thì Web 2 nếu như mọi người muốn tương tác với nhau thì mọi người sẽ thông qua những cái nền tảng như là Discord, Twitter và Telegram vân vân. Mọi người sẽ tương tác với nhau, nhưng cái điểm mà khác biệt ở đây là đối với những cái nền tảng này thì nó sẽ thuộc về một cái bên thứ ba, những cái công ty mà làm nên nó. Thì những cái thông tin, những cái dữ liệu này sẽ không thuộc quyền sở hữu của bạn. Và đặc biệt ở đây một cái là khi bạn chơi trên, chẳng hạn như là khi bạn chơi trên đất Facebook thì bạn phải tuân theo những cái luật của Facebook, rất cực kỳ là khó chịu. Ví dụ như khi mà Riley đăng những cái status gì của riêng bản thân mình, không phải mua bán gì hết mà dính tới những cái chữ mua hoặc chữ bán là bắt đầu Facebook nó list,
nó add vào trong cái status của Riley là đang muốn bán một món hàng và bắt đầu bớt tương tác lại. Thì thực sự mọi người sẽ rất là khó chịu khi mà mọi người sử dụng những cái ứng dụng web 2 như vậy, khi mà chúng ta phải tuân thủ và phải chịu theo những cái quy luật của những cái nhà phát hành lên những cái ứng dụng này. Thì khi mà chuyển sang web 3 thì các bạn thấy là Bit.Country hỗ trợ xây dựng những cái ứng dụng trên web 3, chúng ta sẽ xây dựng được những cái nền tảng riêng cho mình. Ở đây các bạn có thể thấy là sẽ xây dựng ra những cái NFT này do on mart, những cái bản đồ riêng, những cái mảnh đất riêng cho các bạn, những cái marketplace riêng. Thì để giải thích ở đây dễ hình dung hơn là Riley sẽ ví dụ như là bây giờ GFS sẽ có một cái mảnh đất ở trên Bit.Country, thì các bạn hình dung là khi mà xây dựng trên web 3 một cái mảnh đất riêng đó, thì GFS tụi mình sẽ phát hành ra những cái NFT riêng của GFS ở trên đó, thì mọi người có thể vào, nếu như các bạn là fan của GFS, các bạn có thể mua những cái NFT đó để các bạn trải nghiệm, và sẽ có những cái marketplace để các bạn có thể trao đổi những cái món hàng, những cái NFT đó. Và tất cả những cái tài sản digital này nó đều thuộc quyền sở hữu của bạn và nó nằm trên blockchain, và sẽ không ai có thể kiểm soát những cái tài sản này của bạn. Và với những cái ứng dụng trên Bit.Country có sẵn, chẳng hạn như chúng ta sẽ có những cái sơ đồ và những cái có nghĩa là GFS cũng sẽ xây dựng những cái mảnh đất, những cái tòa nhà như thế nào đó phù hợp và giống như với bản chất cũng như là cái văn hóa của GFS, và với những cái bộ nhận diện thương hiệu của GFS ở đó. Thì khi mà các bạn trôi vào trong cái mảnh đất của GFS thì các bạn sẽ có được những cái trải nghiệm, những cái social experience nó khác biệt hơn rất là nhiều so với chúng ta sử dụng những ứng dụng ở web 2 như là chỉ là chatting ở trên Telegram mà thôi. Okay, you can move to the next slide. Okay, thanks, Riley. Yeah, so as I was sharing, Bit.Country is really a platform to enable that. So in terms of target users, there's kind of many people involved. As you kind of saw in the last slide, it was talking about bringing your fans to your world, to this virtual place where you have control over how it looks. A lot of the target could be people with communities and things, but there's also other use cases as well from the platform. So for example, it could be users just getting involved in one of the metaverses that is available on the platform. So you could be a person that's just going into it. Maybe you run a shop inside it. Maybe you just want to go around and socialize with your friends, or maybe you're getting involved in mining. Then there's also, of course, Metaverse Builders, people who want to help actually create these virtual spaces. So it could be people who are building out the world in terms of how it looks. It could be generating this aesthetic or style. It could be the way the sky looks or the way the ground is textured and so on. So there'll definitely be opportunities in that regard as well. That we think that the metaverse can open up a lot of new opportunities in that regard in terms of new jobs. It's similar to when the internet came into existence and people thought that we'd lose some jobs, but we actually gained new ones at the same time. So Metaverse Builders would be one. Metaverse projects, maybe they already have some of their existing design or ideas they have in place. That we want to make sure that in terms of the application of the framework, the API and things like that, that they can potentially create an experience inside of the platform that is Bit.Country, so that their users can get involved. Also, for other projects that just want to add in some of those extra things, there's also support for the ecosystem to interact directly with the blockchain that we have, which is on Substrate. And kind of, I guess technically that's kind of a topic in and of itself. But yeah, maybe I'll hand it over to you, Riley, for translation. Okay, thank you very much. Thì đến đây thì các bạn sẽ nhìn thấy cái Bit.Country Metaverse Platform là cái thì các bạn nhìn thấy trên hình đó, thì cái tầng đầu tiên thì các bạn sẽ thấy là User Builder Project. Thì ở đây những cái user, những cái Metaverse Builder hoặc là những Metaverse Project, họ sẽ sử dụng những cái application, những cái framework API của Bit.Country để mà tạo nên những cái sản phẩm của mình. Thì giống như hồi nãy Riley có nhắc đến là khi mà các bạn sẽ không cần phải biết quá nhiều về blockchain, các bạn cũng không cần phải hiểu quá nhiều về game hay gì đó, thì các bạn cũng có thể sử dụng những cái application, những cái ứng dụng của Bit.Country để mà xây dựng cho mình những cái game hoặc là những cái không gian metaverse cho riêng mình ở trên cái tầng application của Bit.Country. Thì ở đây chính là cái mà hồi nãy Justin không có nhắc đến, là sẽ giúp cho trải nghiệm của người dùng cũng như là giúp cho các bạn có thể tham gia vào trong cái thế giới metaverse một cách dễ dàng hơn thông qua những cái ứng dụng thông thường của các bạn, chứ không cần phải là các bạn phải biết những cái công nghệ gì đó quá cao siêu, hoặc là không cần phải những cái thiết bị AR VR gì đó quá cao siêu thì các bạn mới có thể cho vào trong cái thế giới metaverse.
Thì ở cái tầng này của Metaverse là sẽ giúp cho càng nhiều người, những cái mainstream user có thể trôi vào trong Metaverse. Thì cái điểm này cực kỳ đặc biệt khi các bạn thấy là chúng ta mà luôn luôn muốn hướng đến cái mass adoption của một cái vấn đề nào đó nhiều nhất, thì chúng ta phải đảm bảo được cái tính dễ dàng, thì lúc đó chúng ta mới có thể thu hút được nhiều người tham gia dự vào. Với các bạn hãy hình dung giống như bây giờ các bạn muốn tham dự vào những cái thế giới Metaverse mà bắt buộc các bạn phải mua một cái mắt kiến VR thì các bạn mới có thể trôi vào trong những cái ứng dụng Metaverse. Thì nó sẽ có một cái bước đầu tiên là nó sẽ có rào cản về kinh tế, không phải ai cũng đủ khả năng mua những cái mắt kiến đó, hoặc là nhiều khi chúng ta có tiền chúng ta muốn mua những mắt kiến đó nhưng chúng ta không biết là sẽ mua ở đâu đi. Nhưng mà với những cái ứng dụng đơn giản như vậy thì chúng ta sẽ có được rất là nhiều những người dùng truyền thống, những người dùng cơ bản họ đều có thể tham gia vào và trải nghiệm những cái ứng dụng Metaverse, sẽ thu hút được cái lượng user rất là lớn khi mà sử dụng những cái ứng dụng này ở của Bit.Country. Và cái tầng tiếp theo, cái tầng bên dưới là các bạn thấy ở cái tầng Metaverse Network thì ở cái tầng này nó sẽ là giao thức blockchain giúp kiểm soát hết toàn bộ những cái kinh tế trong cái Bit.Country, và nó hoàn toàn phi tập trung. Với những cái nền tảng, những cái hệ sinh thái, những cái nền tảng xây dựng như vậy thì các bạn hãy hình dung là khi mà chúng ta cái Bit.Country nó đã được xây dựng với nền tảng như vậy thì sau này những cái team, những cái người mới vào thì họ cứ sử dụng cái giao thức của blockchain đó mà họ tiếp tục phát triển lên thôi. Và hệ sinh thái của dự án cũng sẽ dễ dàng có thể xây dựng được thông qua cái nền kinh tế ở trong Bit.Country, thì các dự án cũng sẽ dễ dàng xây dựng được những cái ứng dụng cho mình thông qua cái ecosystem project. Ở đây các bạn sẽ hình dung giống như là chúng ta sẽ có những cái ứng dụng như Swap, DeFi ở trong cái thế giới Metaverse, những cái marketplace mọi người có thể trao đổi mua bán qua lại lẫn nhau, sẽ xây dựng được rất là nhiều những cái ứng dụng ở trong đó. Thì để dễ hình dung thì Riley lại lấy lại cái ví dụ của GFS ha. Thì bây giờ GFS sẽ đến trong đây sẽ sử dụng cái Bit.Country application để xây dựng một cái gọi là một cái mảnh đất của GFS ở đây. Thì lúc đó GFS sẽ có những cái NFT để mọi người có thể chơi, và thông qua những cái gọi là những cái ecosystem project sẽ xây dựng nên những cái marketplace, những cái giao thức như những cái swap hay là DeFi gì đó để mọi người có thể sử dụng những cái token trong cái mảnh đất của GFS để mọi người có thể trao đổi qua lại lẫn nhau. Thì nó sẽ tạo nên một cái hệ sinh thái riêng cho GFS ở trên cái mảnh đất của Bit.Country, và lúc đó sẽ những cái fan họ sẽ có trải nghiệm nhiều hơn. Và đặc biệt các bạn hãy hình dung ha, ở cái vấn đề này các bạn hãy hình dung là bây giờ Taylor Swift họ nếu như đã quá chán nản với gì, hoặc là đặc biệt là như là tổng thống Donald Trump của chúng ta đi, bây giờ đã bị chặn tweet, không thể sử dụng tweet được, không thể sử dụng Facebook được. Thì nếu như Donald Trump họ vào ông ấy vào Bit.Country xây dựng nên một cái thế giới riêng của tổng thống Donald Trump ở trên đây, thì sẽ không ai có quyền kiểm soát Donald Trump là ok, ông chỉ được tweet cái vấn đề này, ông chỉ được nói vấn đề này mà không được nói vấn đề kia. Nó sẽ hoàn toàn phi tập trung và tự do cho mọi người, và ông sẽ tạo hẳn một cái văn hóa cho riêng ông ở trên đây thông qua những cái ứng dụng của Bit.Country để mà xây dựng nên những cái đó. Thì nó cực kỳ hay, và một cái mà có thể thu hút được những cái số đông những cái người dùng truyền thống trôi vào trong blockchain cũng như là thị trường cryptocurrency của chúng ta. Thì thông qua những cái người celebrity, nếu như họ có những cái không gian riêng ở trong Bit.Country, họ sẽ thu hút được rất là nhiều những cái user khác là những cái người fan hâm mộ của họ trôi vào trong cái nền tảng của Bit.Country để mà có thể mua được những cái vật phẩm gì đó mà của Taylor Swift họ bán ở trong, mà cô ấy bán ở trong cái mảnh đất của cô. Okay, you can move to the next slide. Okay, thank you, Roy. All right. Yeah, so really it's about creating that space, creating a legacy or a culture for your virtual space. So it's, of course, perpetual. It's ongoing. That's, of course, an aspect of the blockchain behind it all. So that's a lot of the important ownership details and things like that would be stored on the blockchain to have the value with play to earn mining, to be able to have a special place where you could show off your NFTs and such, being able to have, again, monetization and value so that people can benefit from it, so that you can reward your community. And also, of course, another important part to mention is with Bit.Country in terms of the protocol and things, it's including some things like, for example, the good neighborhood protocol and continuum, governance and things like that as well. So that's about making sure that we're able to have a way of encouraging good behavior or discouraging bad through governance, through staking and different aspects like that, which is something that you should be all quite familiar with if you have any understanding with Polkadot and Substrate and such as well.
having a staking so people can have kind of like skin in the game so that they stick to what they're supposed to be doing and don't necessarily do any bad or malicious behavior. Yeah, so I think that's kind of the topic for this slide. Over to you, Riley. Ok. Và một cái ứng dụng tiếp ở trên cái Bit.Country thì các bạn có thấy là chúng ta sẽ có như hồi nãy Riley có nói là chúng ta sẽ tạo nên những cái không gian riêng cũng như là những cái rule, những cái quy định riêng dành cho những cái người hâm mộ của chúng ta khi mà join vào trong cái continuum riêng, trong cái continuum của mình. Thì ở đây thì nó sẽ tạo nên được nâng cao được cái social experience của mọi người, và cũng có thể có phát triển lên những cái sản phẩm game ở trong từng cái continuum này. Thì chúng ta sẽ có những cái mô hình như là play to earn ở đây, và cũng như là mining. Các bạn có thể staking cái token của mình để mà mining ra, và có thể phát hành ra những cái home NFT, home to your NFT. Thì ở đây những cái NFT này chính là những cái NFT đặc biệt, mà nó không phải là những cái NFT mà dành để các bạn mua bán trao đổi qua lại với nhau. Thì nó sẽ là có một cái NFT giống như là quay trở lại là ví dụ cái GFS cho dễ hình dung nha. GFS sẽ phát hành những cái NFT riêng về GFS, để nếu như những fan hâm mộ GFS thì các bạn sẽ rất thích để mà có thể sở hữu được một cái sản phẩm NFT thuộc về GFS. Thì giống như bây giờ Taylor Swift sẽ phát hành ra những cái hình, những cái sản phẩm, những cái băng nhạc, những cái hình ảnh của cô ấy thông qua những cái sản phẩm NFT này, thì sẽ thu hút được một lượng lớn người fan hâm mộ họ cho vào và họ mua những cái sản phẩm NFT của Taylor Swift. Thì đối với cái nền tảng blockchain protocol thì sẽ giúp những cái ứng dụng trên đây thì họ sẽ dễ dàng xây dựng được những cái gọi là cái nền kinh tế, cái monetize cái nền kinh tế trao đổi tiền tệ với nhau giữa các cộng đồng với nhau trong một cái space trong một cái continuum này của Bit.Country. Thì nó sẽ tăng lên rất nhiều so với trải nghiệm của người dùng, và chúng ta sẽ có một cái thế giới Metaverse dành riêng cho những cái fan hâm mộ của chúng ta trong một cái ứng dụng của Bit.Country. Okay, you can move to the next slide. All right. Yeah, another aspect that we've kind of touched on a little bit is the experiences inside of the world itself. That's something, again, with my focus on Bit.Country in terms of the metaverse and kind of this game aspect in a way, is also about allowing experiences to be created, user-created games, in other words. So it could also be called like a virtual DApp. You imagine that it would allow for a lot of different possibilities. For example, I'm developing the API and in terms of the virtual world and allowing people to have different activities. They can spawn things in, change how it looks, have different game rules and things like that run. But there's also another aspect to it, which would often be driven by blockchain. So that's actually a little bit, of course, on Justin's side. So he has created the EVM compatible palette, as it's known in substrate terms. More or less support for users to create their own smart contracts that could have, of course, this blockchain logic to handle rewards or whatever the case may be, that might be very important. And then another aspect that would be running on kind of our servers and things that would allow people to have this more enjoyable and quick experience in the world. So of course that could be things like maybe a farming mini game, you could say, where people could put in some cryptocurrency, potentially receiving some NFTs. It could be doing other events or activities where maybe they're purchasing wearables or something for their character to wear, or even just playing a simple game just so you can have some fun. That's a big part that we want to make sure that the experience is enjoyable for people to get into. So another thing that's being worked on inside of the metaverse for Bit.Country. Over to you, Riley. So like, yeah, also, so like we are the EVM compatible, so all of the some of the Ethereum gaming also can join on the Bit.Country. Is it correct? Yeah, pretty much. So it's compatible with their code. So they may, of course, need to have a few different changes just to really build out the experience completely. But most of the code they'll be able to reuse because they'd be compatible with Solidity and such. Ok, và một cái ứng dụng tiếp theo là về virtual DApp á. Thì ở đây là một virtual DApp, nhưng những cái tài sản với cái smart contract. Thì ở đây các bạn có thể thấy là những người dùng họ có thể xây dựng những cái tài sản của họ, hoặc là họ trên các phần mà họ sở hữu, chẳng hạn như là
và tất cả những cái tài sản này nó đều được hỗ trợ thông qua cái hợp đồng thông minh. Thì ở đây chúng ta sẽ có những cái App Store, thì mọi người có thể tự xây những cái game, những cái API và những cái virtual world cho riêng mình trên cái ứng dụng virtual app của Bit.Country. Thì chúng ta sẽ có những cái quy tắc riêng, những cái quy luật riêng cho những cái game của mình. Chẳng hạn như các bạn có thể stake những cái token để mà nhận những cái NFT trong game, hoặc là phát triển những cái game như thế nào đó, và các bạn sẽ có những cái quy luật, những cái quy tắc riêng cho cái game của mình thông qua cái virtual app của Bit.Country. Thì cái virtual app của Bit.Country là nó là EVM compatible, có nghĩa là những cái dự án về Ethereum, những cái game, những cái dự án về Ethereum vẫn có thể tương tác được trên nền tảng của Bit.Country thông qua cái EVM compatible này. Okay, you can move to the next slide. Okay, thanks, Riley. All right, here are some points of difference between Bit.Country and some existing projects. You can see quite a few here. I won't necessarily go through them all. You can kind of see them for yourself. But of course, one of the key aspects is developing our own blockchain using Substrate, so that we can have much more flexibility in terms of creating the infrastructure and the framework that we need to be able to support other people's use cases. And even some of the other benefits as well coming from Substrate, like the kind of more or less first party support for bridging with other parachains and such. Another thing that we really want to be able to have for that open economy and interoperability between different blockchains. Of course, for anyone who's maybe not so familiar, it is capable to still bridge, of course, with Ethereum and other existing blockchains. But that's kind of just one of the big things for us. So we want to make sure that we can support that with EVM compatibility, and people are able to create kind of their own smart contracts, either using Solidity or using another smart contract language available on Substrate called Ink. And really it's just about allowing people to create their own metaverse and kind of games and such. But yeah, it's kind of multiple parts. Part 2D timeline, where people can do kind of a more typical social experience, and the 3D world as well, where people can kind of have these experiences and so on. But yeah, I think that's kind of the main parts I just kind of wanted to highlight, but you can kind of see the rest there on the slide. I guess I'll hand it over to you, Riley. Okay, thank you. Và chúng ta sẽ đi qua so sánh một số điểm khác biệt giữa Bit.Country với những cái dự án khác. Thì ở đây về cái vấn đề là blockchain và hệ sinh thái á, thì các bạn có thể thấy là Bit.Country là họ xây cho những cái Bit.Country thì được xây bằng cái Substrate trên hệ sinh thái của Polkadot. Với cái việc mà sử dụng Substrate của Polkadot thì sẽ giúp dự án linh hoạt hơn trong việc mà mở rộng, cũng như là kết nối với những cái và có cái excuse me, like related to the blockchain. Okay, Justin, can you help me to explain more to the community in Vietnamese? Okay, sure. Right. Okay, I'll try my best. All right. Khi mà mình so sánh về dự án Bit.Country về vấn đề là blockchain với những dự án khác á, thì Bit.Country mình xây dựng trên cái hệ thống blockchain riêng của Bit.Country. Bên team của mình sử dụng công nghệ Substrate, là một trong những cái blockchain framework được tạo ra bởi team, the party team, là cái team ở đằng sau cái Polkadot and Kusama. Về cái phần blockchain đó thì tất cả những cái games mà hiện tại đang ở trên cái Ethereum á, thì họ có thể đem được vào cái hệ sinh thái của Bit.Country và Polkadot. Okay. Bởi vì Bit.Country team á, mình tạo ra một cái layers ở trên Ethereum, là mình có thể connect được tất cả những cái smart contracts họ đã xây dựng rồi, mình có thể port over vào trong dạng Bit.Country. Có nghĩa là những cái team người ta đang xây dựng ở trên hệ thống Ethereum, họ có thể đem được vào trong cái Bit.Country để chạy trên đó ha. Về cái phần mà smart contract thì mình có thể xây dựng, hiện tại cái Bit.Country mình hỗ trợ Solidity là một trong những cái programming language cho cái Ethereum, và Ink là một trong cái ngôn ngữ mới ở trên cái nền tảng Polkadot để sử dụng WebAssembly.
Và về cái ecosystems là họ có thể tạo ra được rất nhiều cái metaverse và tạo rất là nhiều cái games riêng. Hope it makes sense. Yeah. Okay, thank you very much for supporting me on this one. Like related to some technologies, I cannot know how to explain to in Vietnamese. Yeah, really appreciate it for this. Ok, và cái phần tiếp theo là các bạn có thấy điểm khác biệt là ở Bit.Country họ sẽ có rất là rõ về cái target audience, là cái phân khúc người dùng của Bit.Country. Họ target rất là rõ tới những cái người influencer và những cái fan. Thì như Riley nãy giờ ví dụ rất là nhiều, chẳng hạn như là Taylor Swift, chẳng hạn như là Donald Trump hay là GFS, là những cái influencer trong từng cái thị trường riêng. Nếu như họ có xây dựng những cái hệ sinh thái, những cái sản phẩm của mình, những cái metaverse trên cái Bit.Country, thì họ sẽ bắt đầu involve và kêu gọi những cái fan của họ có thể join vào trong cái hệ sinh thái, trong cái metaverse của từng cái influencer để mà trải nghiệm và có thể có những cái social experience giữa những cái fan với nhau trong cái metaverse của từng những influencer đó. Và cái vấn đề truy cập thì ở đây thì chúng ta sẽ có thể truy cập được cả ở 2D lẫn 3D. Và về cái virtual world thì các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ bắt đầu với xây dựng những cái thế giới ảo ở trên cho những cái fan của mình ở trên những cái continuum, đó là những cái mảnh đất, và các bạn sẽ có những cái bộ sưu tập riêng dành cho fan. Thì ở những cái ứng dụng như thế này thì chúng ta sẽ thấy rất là nhiều, rất là dễ khi mà chúng ta có thể onboard được những cái celebrity join vào trong những cái virtual world này. Họ sẽ có được những cái bộ sưu tập về những cái bài hát của mình, hoặc là những bộ sưu tập về những cái hình ảnh, những cái mẫu fashion, những cái bộ quần áo nào đó. Thì nó sẽ rất là làm thu hút được những cái fan hâm mộ. Tại vì các bạn biết mà, nếu như bạn Riley thật sự không có hâm mộ quá một cái ca sĩ nào đó, nhưng mà Riley có biết là đối với những cái người mà họ đã hâm mộ một cái ca sĩ nào đó thì họ sẽ rất là cuồng, họ sẽ rất là mong muốn để sở hữu những cái gì đó thuộc về cái người mà mình hâm mộ. Chẳng hạn là có thể sưu tập được những cái bài hát, hoặc là sưu tập được những cái bức hình của cái người mà mình hâm mộ đó. Cho nên là đối với những cái sản phẩm như vậy thì các fan của những cái celebrity, của những cái influencer, họ sẽ đón nhận rất là nhiệt tình thông qua những cái virtual world trên cái sản phẩm của Bit.Country như vậy. Và về cái token economy thì các bạn thấy là ở trên đây thì chúng ta sẽ thiết kế ra được những cái NFT, sẽ sử dụng những cái NFT này để cho những cái việc là như quảng cáo trong cái metaverse đó, cũng như là chúng ta vừa có cái token economy của Bit.Country mà khi mà GFS xây dựng nên một cái mảnh đất riêng ở trên đó, thì GFS cũng sẽ có một cái local token economy, có một cái token cái kinh tế token riêng cho GFS ở trong cái mảnh đất của GFS ở đó. Và chúng ta sẽ có những cái game để mọi người có thể chơi, cũng như là cái hình thức play to earn, mọi người sẽ chơi game và kiếm tiền như thế nào, và sẽ customize fees đối với từng continent như riêng biệt. Nó sẽ dễ dàng, chứ không phải là chỉ có quy định hẳn là một cái fee, có những cái rule quy định là cái fee bao nhiêu, mà nó sẽ được linh hoạt cho từng bên, nếu mà ai mà xây dựng và đưa ra những cái mức phí khác nhau. Và tiếp tục về cái governance thì ok, nó cũng sẽ tương tự với những cái governance khác, là chúng ta cũng sẽ có voting, có council, và những cái governance có thể upgrade lên được ở trong cái hệ sinh thái. Và bên cạnh đó, cái khác nhau là đối với những cái continuum, những cái hệ sinh thái riêng của những cái mà build ở trên nền tảng Bit.Country, thì họ cũng sẽ có những cái local governance cho riêng họ, để mà fan có thể voting và tham gia vào trong cái hệ sinh thái. Okay, thank you very much. So you can move to the next slide. Okay, yeah, so that's the end of these slides at this stage. Of course, if you're interested to find out more about anything that's coming up with Bit.Country in terms of the development, learning about potentially the Pioneer Network, which we plan on getting onto the Kusama parachain auctions at some stage, you can find out a lot of those details by checking out Twitter, and that's how you'll really be able to stay up to date with things. I'd actually be interested in maybe doing a really quick kind of sneak peek at some of the world inside of Bit.Country. So maybe I can do that in a bit, but maybe you want to translate that part first, Riley? Yeah, yes, let me translate that. Và
các bạn nào mà các bạn có thể muốn biết thêm nhiều thông tin về Bit.Country cũng như là cập nhật những cái tiến độ phát triển của dự án, các bạn có thể join vào trong những cái kênh social media của Bit.Country như Twitter, website và Telegram để các bạn có thể cập nhật thêm những cái thông tin của dự án và cũng như là biết những cái tiến độ phát triển của dự án như thế nào. Okay, so do you have anything to share to the community now? Yep, let me just quickly stop this share and I'll jump into another one. All right, so let me just get into this and then share the screen, and then once it's back up, then we'll be able to get started. At this stage, I haven't seen it pop into view. Okay, cool, awesome. All right, yeah, so we won't necessarily go through everything on the platform, but really just wanted to jump into the world so you could have a little bit of a look at terms of what it's like. So this is kind of jumping into the virtual world right now. It's just accessed inside your browser. We can see here, for example, that we've got kind of a voxel-based world to start with. This is something that's partly procedurally and randomly generated, at least to start with, and then users are able to customize it. This, of course, is just one of the initial metaverses. In terms of its theme and style, it's just kind of the style that we have in place. When other users start to get involved, they will be able to customize it further, picking potentially different styles and packs and things like that in terms of how they want it to look, in terms of the sky, in terms of this texture on the ground, and so on. But here we can see that some of the assets and things are starting to load in terms of the experience. Hopefully this is nice and smooth from your side as well. We can see that you can have your character, you'll be able to customize and edit it in terms of how it appears and such. So you have quite a bit of flexibility and freedom in that regard. We can see that there are some 3D assets placed into the world as well. And all of this is of course also running in such a way that you can see other players running around. Of course, right at this moment, we don't necessarily have any other players loaded in. But you can still kind of get a glimpse and an idea that all of this is something that other players or the Bit.Country builders or Metaverse builders and things like that would be placing into the world. So you can have this mix of voxel world and 3D assets and such. But yeah, I guess maybe not necessarily spending too much time on that. I will stop sharing the screen again. Yeah, so hopefully you enjoyed having a bit of a sneak peek in terms of the development and what it's like inside of the world at the moment. Okay, so like in case I have my own land on the Bit.Country, so is it possible for me to see like the just in land? I just only can see my land. So it would really be in terms of how it's all put together. So if you had your own metaverse, your own kind of Bit.Country, then all the land inside it would be the land that you owned. But maybe if you own land within someone else's metaverse, then it would all be adjacent to each other. You could just walk from one to the other. You could stick your shop, a person could walk into it, walk out, walk down the street, and head over to someone else's. So it does have that kind of seamless travel where you can move from one to another. I can also briefly mention, I didn't necessarily show it, but on the continuum as well, when you put your metaverse there, yeah, when you put your metaverse there, you have the ability to kind of seamlessly travel from one metaverse to another when you're on the continuum anyway. Yeah, all good there, right? Yeah, so sorry. Yeah, no, all good. Yeah, so in terms of what you last heard from me, what was that kind of up to? Yeah, I heard like the people they can like asset on my land and also can move to the other one too. Yes. So the part that I mainly just added a little bit after that was just in terms of the metaverses themselves, these big countries, that's when they're on the continuum, you can actually travel from one to the other. So as long as they're on a continuum, of course, you could head out into kind of this void, which actually I didn't really share off, but it's something you'll be able to learn more about as time goes by. You can check out the Twitter to see a demo of it actually. If you head far enough out, you're actually able to transfer or travel over to another metaverse. Yeah, I think that's pretty much everything to share there. Okay, yeah, okay, really cool. Thì các bạn có thấy là hồi nãy Shannon có share với chúng ta một cái file demo về cái virtual world
vào trong cái thế giới ảo. Thì trong cái thế giới ảo đó chúng ta có thể customize, nghĩa là tự xây, tự thiết kế cho riêng mình theo những cái phong cách của riêng mình. Các bạn muốn xây những cái ngôi nhà của mình như thế nào trong một cái virtual metaverse của mình nó ra sao, thì các bạn đều có thể tự sáng tạo và xây dựng riêng một cái riêng cho các bạn. Và với những cái nhân vật ở trong một cái thế giới đó thì cũng sẽ được có những cái đặc biệt điểm riêng, phụ thuộc vào cái cách bạn muốn xây dựng cái nhân vật đó như thế nào. Và chúng ta cũng sẽ có những cái tài sản 3D ở trong cái thế giới ảo đó. Các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ không cần với những cái phương tiện, những cái công nghệ quá cao siêu, những cái VR để mà có thể access vào trong cái metaverse, mà chúng ta chỉ cần có thể access vào metaverse thông qua những cái ứng dụng rất là thông thường, vẫn có thể cho vào trong những cái thế giới, những cái vũ trụ ảo của ở trên Bit.Country. Thì Riley cũng có hỏi là nếu như Riley xây dựng một cái mảnh đất ở trên Bit.Country thì sau đó thì Riley có thể đi tham quan vào ở những cái mảnh đất khác hay không? Thì câu trả lời là có. Nếu các bạn xây những cái ngôi nhà của riêng các bạn ở trong cái Bit.Country, thì sau đó các bạn đã chơi chán ở nhà của mình rồi thì các bạn có thể đi du lịch qua với những cái mảnh đất, những cái metaverse khác, chẳng hạn như là Riley sẽ đi qua nhà của Justin để mà chơi, để mà trôi vào trong cái hệ sinh thái của Justin, mua sắm những cái vật dụng ở trên cái miếng đất của mảnh đất của Justin, và sau đó thì cũng vẫn có thể trôi qua trong cái thế giới của Shannon để mà có thể khám phá những cái thế giới metaverse của Shannon như thế nào. Thì thật sự rất là thú vị, để mà chúng ta có thể nâng cao được cái social experience rất là tốt thông qua cái metaverse này, và nó sẽ thu hút được rất là nhiều người dùng, và những cái mainstream user có thể cho vào trong metaverse một cách dễ dàng, chứ không phải còn phải không cần gặp phải bất kỳ rào cản nào. Và đặc biệt là các bạn thấy cái hay nhất, cái tính mà làm sao để mà mass adoption được một cái vấn đề là chúng ta phải làm sao cho nó đơn giản hóa nhất càng tốt có thể, để những người dùng họ sẽ không cần phải biết quá nhiều về cryptocurrency, họ không cần phải biết về blockchain, và không cần phải có những cái công cụ công nghệ cao siêu, họ vẫn có thể trôi vào trong một cái ứng dụng, trôi vào trong những cái thế giới metaverse như vậy để họ trải nghiệm và họ sử dụng, và họ có những cái có nghĩa là giao tiếp và tương tác với những cái cộng đồng cùng một cái sở thích nào đó. Okay, so many thanks for your information, and like as I already highlighted to the community, that is the symbols is the most important, and to make everyone to easy to have the mass adoption and to attract to all of the user can join in the metaverse. And like, okay, we will jump to the Q&A session, and we will choose some of the questions of the community to ask us about the topic today, and also about the Bit.Country. So, okay, you can check on. I have some question on hand. Like, could you please explain more about the growth of Bit.Country and the mothership of the user generate metaverse? Generate. Okay. Yep. So yeah, I can go for it first. Unless Shannon or Daniel, you want to jump in. But yeah. Well, I think in terms of well, we call ourselves like the mothership of user-generated metaverses, right? Well, I think in the past, if you can see that if they want to create a metaverse, they need to have like a big game development team. They need to have like a lot of technical experience to be able to build a metaverse. You know, we're not talking about building the blockchain themselves. Okay, so I think our role is we're trying to help other people to create the metaverse by themselves. With this really easy way, but just simply using a couple of clicks, and everything is based on a blockchain. They truly own it. And also, I think Shannon's already mentioned around like everyone's to have their own map. All right. It's like the metaverse, because a lot of they created metaverses. Of course, each metaverse they have to go through the governance to be able to create it. Not it's just like people just bombarded with a lot of metaverses, right? Like we create a concept we call like continuum. Okay, so a continuum is the map that is connect the metaverse, the different metaverses together. Okay, so the community or the local governance, they can decide where is your metaverse can be located, all right, on the continuum map. So we create ourselves like a good neighborhood protocol. Okay, so like for instance, Riley, if I want my metaverse next to you, all right, I need to get through your voting
process. All right, you need to be accepted, me to be connecting to you. That is, the basic concept of the good neighborhood protocol. So based on the community-driven voting, process, as will define the continuum map, okay, of the metaverse. So that is what we define ourselves, okay. So that's that simply the definition of what is the mothership of the user generated metaverses. Okay. Okay, thank you. And Shannon and Danielle, do you want to add in any more information? At this stage, I think that's pretty much everything to cover. So nothing to really add from my side at this stage. Okay. How about you, Danielle? Yeah, me as well. So I think, that's all good. Okay, cool. Có một câu hỏi là sao đó? Bit.Country có thể giải thích về cái role của Bit.Country như là một cái người dẫn đầu trong cái việc là đưa user vào trong Metaverse hay không, thì các bạn có hình dung là đối với bất kỳ một cái dự án hoặc là đối với bất kỳ một cá nhân người nào mà họ muốn xây dựng một cái Metaverse cho riêng mình á, thì sẽ phải cần rất nhiều những cái nguồn lực từ công nghệ với kinh nghiệm, và cả các bạn phải có hẳn một đội ngũ thì các bạn mới có thể xây dựng được. Bản thân Riley bây giờ nếu như nói mà Riley xây dựng một cái Metaverse cho chính Riley thì làm sao Riley làm được, trong khi là không biết gì về tech, không biết gì về công nghệ, thì cái đó nó sẽ là một cái rào cản rất là lớn để mà có thể mọi người dùng họ có thể xây dựng riêng cho những cái Metaverse cho bản thân mình. Thì ở Bit.Country có sẵn những cái application có thể giúp cho các bạn dễ dàng xây dựng được những cái Metaverse cho riêng mình, và có thể customize được, có thể gọi là cá nhân hóa được từng cái Metaverse cho chính bản thân mình. Và hồi nãy Justin có chia sẻ về cái tính neighborhood đó, thì ví dụ như là bây giờ chúng ta ở trên Bit.Country thì sẽ có những cái continuum, thì Bit.Country sẽ có một cái bản đồ về từng cái continuum, thì các bạn hãy hình dung nó như một cái bản đồ quy hoạch đất ha. Bây giờ chúng ta muốn có một cái mảnh đất của chúng ta ở đây, các bạn muốn ở đây thì các bạn phải pass được cái voting của những cái pass được cái vòng voting trong governance, thì các bạn mới được sở hữu cái miếng đất ở đó. Và bây giờ Justin muốn sở hữu một cái miếng đất kế Riley thì ok, Justin cũng phải pass được cái phần mà voting và Riley phải cho phép, thì lúc đó thì mới có thể trở thành hàng xóm với nhau được. Thì đối với đó là những cái vận hành trong cái hệ sinh thái của Bit.Country để mà giúp được hệ lan tỏa và xây dựng được những cái Metaverse ở trong cái hệ sinh thái của Bit.Country một cách dễ dàng hơn. Thì các bạn nhấn mạnh một cái điều là cái khách hàng mà Bit.Country muốn hướng đến đó là những cái influencer và những cái fan của họ. Thì những người này cá nhân họ sẽ không phải là những người quá giỏi về công nghệ, thì làm sao họ có thể xây dựng được những cái sản phẩm, những cái Metaverse cho riêng mình. Thì đó chính là lý do tại sao mà Bit.Country sẽ có sẵn những cái ứng dụng, những cái công cụ để là mọi người có thể xây dựng được một cái Metaverse cho riêng mình chỉ bằng vài cái cú click chuột một cách rất là đơn giản. Okay, thank you very much, and let's have another question. Like, can you share with us what makes social experience in Bit.Country different from other projects? Cool, thanks, Riley. So for this one, I believe the people-to-people interaction and the relationship between that are the heart of this social experience. And in Bit.Country, we would try to provide the best social experience because first of all, we are the community-driven, and everyone can interact with each other easily with our platform. And also, we believe the Metaverse is powered by the community, but not the single person or the organization. So this also gives us a really good chance to interact with the people or to enhance the social experience. So as for the Metaverse, so we allow user-created Metaverse. So each Metaverse is created by the user, and each community can have their own unique themes, style, economy, or the games, and even more. So this way, we can give each community more control over how they present things within their Metaverse. Also, we have the 2D timeline, as Shannon mentioned in the game.
to show the activities and also the events around you. 3D game engines allow you to participate in the game with other players in the real time. Different game mode. You can participate in different game mode created by different other users as well. Also, we have features for the seamless travel. You're allowed to place in different NFT in your land. And of course, there are more features that we are trying to bring to enhance the social experience on our metaverse. So I have to say, keep an eye on our Twitter to see the latest update for our development for this one. So yeah. So you mentioned about the 2D timeline. It means that we will have like the real-time event for the people to join in the metaverse. Wow, cool. Right. Okay, so Daniel and Justin, Shannon and Justin, do you want to add in any more information? Is this okay? I think all good from my side. Okay. Yeah, likewise. Yep. Có một câu hỏi của bạn là về cái trải nghiệm, cái social experience. Thật sự là Riley chưa biết dùng cái từ nào dịch chính xác cái từ social experience này. Thì cái social experience ở Bit.Country sẽ khác với những cái dự án khác như thế nào? Thì các bạn thấy là đầu tiên là về cái khách hàng. Thì Bit.Country sẽ target vào những cái influencer và fan, có nghĩa là những cá nhân đã có cộng đồng sẵn rồi, chứ không phải là một cá nhân đơn lẻ nào hết. Và các bạn như Riley đã nhắc đến rất là nhiều, khi mà chúng ta đã có những cái celeb hay là những cái người influencer mà họ kéo được cái fan của họ vào, thì khi mà những cái fan mà họ đã hâm mộ rồi thì họ rất là yêu thích và rất là muốn sở hữu và cũng như là tương tác với những cái người trong cùng một cái cộng đồng mà hâm mộ một người, thì sẽ nâng cao được cái tính social experience lên rất nhiều. Và thông qua cái thế giới Metaverse sẽ kết nối mọi người được đến gần nhau hơn, thay vì là mọi người chỉ chatting trên những cái ứng dụng web 2 hiện tại. Thì thông qua cái nền tảng web 3 và blockchain và những cái nền kinh tế trong blockchain, thì sẽ giúp cái social experience trong cái Bit.Country sẽ được nâng cao hơn rất là nhiều. Và đối với Metaverse ở đây thì các bạn hình dung là mọi người họ có thể họ có thể tự xây dựng nên những cái sản phẩm, những cái NFT để mà có nghĩa là trao đổi qua lại với nhau, xây dựng những cái trò chơi. Thì ở đây những cái user họ sẽ tự tạo ra và đưa ra những cái quy luật và những cái quy tắc và tự kiểm soát cái cộng đồng riêng của mình để nâng cao được cái tính social experience trong cái hệ sinh thái của riêng họ. Và ở đây có một cái cần highlight là chúng ta sẽ có những cái 2D timeline, thì sẽ có những cái event thực và những cái event vào thời gian thực diễn ra trong những cái Metaverse đó, để giúp mọi người có thể join vào những cái event, chẳng hạn như là Taylor Swift sẽ có một cái buổi buổi music concert, một buổi biểu diễn của cô ấy ở trong cái thế giới Metaverse, thì mọi người sẽ phải mua vé, thì đó là mua vé bằng những cái token của Taylor Swift ở trong cái Metaverse của cô ấy, để mà tham gia vào trong cái sự kiện âm nhạc đó. Thì mọi người sẽ gặp trực tiếp được cái thần tượng của mình, và những cái gọi là những cái fan với nhau, họ vẫn có thể tương tác lẫn nhau và trao đổi với nhau thông qua cái buổi hòa nhạc đó. Thì đây là những cái ứng dụng rất là hấp dẫn để giúp nâng cao được cái tính social experience trong cái Bit.Country và có thể kết nối được mọi người lại với nhau. Thì và Bit.Country cũng sẽ có thêm thật nhiều cái sản phẩm cũng như là những cái update hơn nữa để cải tiến và sẽ nâng cao trải nghiệm người dùng. Thì các bạn có thể join vào trong những cái group Telegram cũng như những cái social media của Bit.Country để mà cập nhật những cái thông tin sớm nhất. Okay, thank you. So we have really interesting question like now our target audience is the influencer and fans. So how can you guys attract the influencer to come to Bit.Country? Okay, well, I guess I can kind of go into it a little bit first. So I guess one of the main things is that we already have quite a large connection network with influencers because of different partners, investors that we've got backing us. So over kind of, in terms of the fans that they reach, over 200 million in terms of the kind of influencers we have access to as it is. So we already have those connections. They've already expressed interest. I don't necessarily want to do any kind of name dropping or anything like that, but we have got some pretty big people that have already expressed interest to be able to get into it. I think that
it's really about enabling them to have more ability or control or have this special place for their fans. That's kind of one of the big areas that we can really contribute. We're not necessarily saying to them that they have to drop all the other platforms and things that they have. This is really just another addition to it, and really having some extra ways to be able to bring fans in, to be able to give them a special place, to let them have some governance and say how it all goes. And I think that's kind of one of the main parts in terms of being able to give them some incentives or some reason to get involved with us. Is there kind of anything else that you, Justin or Daniel, would like to add on that? Yeah, well, I think you cover, the part. Yeah, I think for us, it's like incentivization is more like, I think with the KOLs influencer, it's actually, we're trying to create, as Shannon mentioned, is create their own space. So that's the KOLs influencer that they can connect into their friend, so they can reach more into their friend, they can do more, with their fan, in different way, rather than, just is live streamings or a lot of people watching their Twitch and stuff like that. So yeah, I think that's one of the reasons why we partner up with a lot of influencer and KOL already that backed us. As Shannon mentioned, there's more than 200 million fans that we can tap into. So can you give us some of the name of the influencer or KOL already linked up with the Bit.Country? I mean, we can kind of briefly mention in a way. There are many different people who've gotten involved, and it's not necessarily in any particular order if I end up mentioning any names. But we have had interest in kind of investment from people who have connections and involvement with KSI, Mr. Beast, Lachlan, Fresh Asian from Australia, also Jake Paul. So those are definitely some of the big ones. We have quite a lot of others as well that are involved as well. They've shown interest in being able to get into Bit.Country and kind of setting up their own metaverse for their fans. Yeah, and like I feel that this application is really cool, and just like one it seems to be kind of hard to hear you. Is it? Oh, it's on my side. And we are not able to hear you, Riley. No. I think something weird happened with the microphone. Can you hear me now? Hello? We can hear you, but it's kind of like laggy in a way. Hello? It still seems to be playing up, Riley. Yeah, we can hear you as well, but it's kind of like slow. How about sorry because hello, can you hear? Hello. Hello? Yeah, the sound's still playing up. We can hear you, but it's kind of like very laggy and it sounds very strange. Also, we can hear ourselves, which is kind of weird. Okay, so I'm ready because it's
How about this? Hello. So sorry about. Hello. Is it possible to try some other microphone? Yeah, that's me. Yeah, well, I think it's happened when you change AirPods, I guess. Yeah. Okay. How about this now? Yeah, sounds good again. Okay, I need to go out and go in again because like my AirPod is gone out of battery. So sorry everyone. Xin lỗi một cả nhà vì cái vấn đề trục trặc kỹ thuật. Cái AirPod của Riley nó hết pin cho nên Riley tháo ra xong cái nó bị lỗi âm thanh luôn. Mọi người nghe Riley rõ lại ha. Chúng ta sẽ tiếp tục. Thì hồi nãy sorry. Okay, I am talking about the KOL and the influencer. Is it correct? So like I say that just only we need just one or two the celebrity using the big countries, then it can create the trend for the other to follow in, and it's also too easy for big country to attract more and more KOL because like compared to the Web2 or compared to the other social media, it will be much better than and also increase the social experience of the fan. As we said that at the moment, if we use the Facebook or we use the Twitter, we have to follow their rule, and like they also ban some of the content, some of the information we cannot share, and even though for some of our status, if we share something and they feel that it's not good for themselves, so they just ignore it and delete our status, or for example like this, and it feels really annoying, and like Donald Trump now cannot access to the Twitter anymore, for example like this. So maybe Donald Trump can jump to the other social media like big country to create his own metaverse and to create his own culture for the community as well. Yeah. Well, we can reserve his name. Okay. Thành thật xin lỗi cả nhà về vấn đề kỹ thuật vừa rồi ha. Thì về câu hỏi của Duy Nguyễn là làm sao để mà Bit.Country có thể thu hút được những cái influencer và sử dụng cái ứng dụng và nền tảng của họ. Thì hiện tại thì Bit.Country đã có rất nhiều connection với những cái big name, những cái influencer và đối tác lớn có thể hỗ trợ và sử dụng những cái sản phẩm và xây dựng những cái metaverse của Bit.Country. Thì thật sự đối với những cái sản phẩm như vậy thì bước đầu tiên để mà có thể lan tỏa ra người dùng thì chúng ta luôn luôn phải sử dụng cái mối quan hệ trước. Thì với tận dụng những cái mối quan hệ để mà onboard những cái influencer, những cái big people, những cái celebrity ở trong cái networking của mình, để mà sau đó sẽ sử dụng những cái người đã có những cái sản phẩm metaverse trên cái Bit.Country, chúng ta sẽ sử dụng đó. Sau đó chúng ta sẽ có những cái chiến dịch marketing promo để mà thu hút được nhiều những cái KOL khác có thể onboard vào sử dụng cái hệ sinh thái của Bit.Country. Và mọi người hãy hình dung là với những cái ứng dụng web 2 hiện tại thì nó khá là khó chịu cho người dùng, vì chúng ta phải follow vào những cái rule của Facebook hay Twitter, và không phải là chúng ta muốn nói gì trên đó cũng được. Như chẳng hạn như hiện tại như Donald Trump không được sử dụng Twitter nữa, thì maybe ông ấy có thể trôi vào trong Bit.Country sử dụng và xây dựng một cái metaverse riêng của Donald Trump ở trong đó. Hoặc là các bạn thấy là những cái nghệ sĩ của mình, và chỉ cần vài cái tên tuổi lớn, chẳng hạn như là Taylor Swift hay là Lady Gaga, chỉ cần vài tên tuổi mà họ xây dựng những cái metaverse như vậy, và fan của những cái celebrity đó có những cái trải nghiệm thật sự tốt, thì nó sẽ tạo một cái làn sóng cho những cái người influencer khác họ có thể copy và họ sẽ bắt chước theo, để mà họ xây dựng những cái metaverse, những cái thế giới riêng của những cái influencer đó trong cái hệ sinh thái của Bit.Country. Okay, so let's move to the next question. Okay, so
what achievement has Bit.Country done at the present time, and what the big plans is the project aiming for? Well, I can answer that, Shannon or Dino. I'm not sure if you guys had any plan, but yeah. Well, I mean, in terms of achievements, well, I think in terms of the community size and stuff like that, I mean, we already reached into, I think we got around like 100,000, early access users. They really want to tap into Bit.Country, and they want to try out, how does the metaverse look like and stuff like that. In terms of a lot of technical stuff, I think if you can see on the first slides, we already get accepted by the Web3 grant. We deliver the first milestone. We in the process of achieving the second milestone, and this is a lot of like the small iterations, like developments that our team we have been developed. So far we release it's like the testnet, like the private testnet to some of the partners, like the close contact, to test our platforms, to receive some feedback, and then we can working on the improvements and stuff like that. So in terms of like the biggest plan so far is of course we want to make sure our team is ready to be launched on the next batch of the on the parachain on Kusama. So we're aiming to get everything's done, and yeah, technically all the blockchains of the metaverse and stuff like that, we're already getting very, very close. We just need to fine tuning to making sure that we bring the best experience for user. And yeah, that's is in short-term plan. Of course, we're gonna make ourselves available on the parachain on the next batch on Kusama. Okay, cool, really cool. Ok, thì một số có một bạn hỏi về những cái achievement, những cái mà Bit.Country đã đạt được trong thời gian gần đây, cũng như là những cái kế hoạch phát triển của dự án trong tương lai. Thì các bạn có thể thấy về mặt công nghệ thì Bit.Country đã nhận được grant của Web3 Foundation. Thì đối với những dự án mà làm trên Subtrace hay Polkadot mà được Web3 Foundation grant thì đã một phần nào khẳng định được cái chất lượng của dự án, vì là khẳng định được cái chất lượng của dự án về mặt công nghệ cũng như là về mặt ý tưởng. Và hiện tại thì dự án vẫn đang tiếp tục phát triển rất là nhiều mảng và đổi mới rất là nhiều về cái mặt công nghệ của mình để tối ưu hóa nhất được cái phần công nghệ của dự án. Và hiện tại thì đang triển khai cái private testnet đối với cùng với một số partner để mà đảm bảo làm sao mà khi mà sản phẩm đưa ra mắt với người dùng là sẽ được hoàn thiện nhất. Thì maybe after the testnet private, does we have plan for the public testnet as well? Yeah. Well, definitely. So we want to, I mean, in terms of like the public testnet, definitely this is in our plan. And when we're getting, like the private testnet is done, I think definitely we can open that into. It's not going to be everyone's going to be joining, at the same time, but we're going to release in chunks. Like some user are going to start using that, and then we start increasing to making sure that we can test every single features and everything before we become the parachain. Yeah, cool. Thì như Riley đã nói là hiện tại là họ đang có một cái private testnet, thì có nghĩa là testnet internal, những cái partner và những cái người trong team thì sẽ testnet, sẽ kiểm tra và thử nghiệm hệ thống. Và sau khi cái private testnet thành công rồi thì sẽ có một cái buổi gọi là public testnet, là sẽ cho cộng đồng trải nghiệm và thử nghiệm cái nền tảng. Thì cái public testnet thì sẽ không phải là cho tất cả mọi người, và sẽ diễn ra theo như Justin chia sẻ là sẽ diễn ra từng phần. Thì sẽ cho từng lượt những bạn có thể trôi vào để mà trải nghiệm những cái function, những cái chức năng riêng của hệ thống, và sẽ mở rộng dần ra để đảm bảo rằng tất cả các chức năng ở trên cái của tất cả chức năng và sản phẩm của Bit.Country nó đều sẽ được vận hành một cách trơn tru và mượt mà trước khi mà đưa ra bản mainnet. Và hiện tại thì về cái kế hoạch tương lai của dự án thì họ đang mong muốn là sẽ, nghĩa là team đang xây dựng và chuẩn bị cho cái việc là trở thành cái parachain trên Kusama, và xây dựng những cái metaverse và đem có nghĩa là nâng cao được cái trải nghiệm cũng như cái social experience, nâng cao được những cái trải nghiệm của người dùng hơn khi mà sử dụng những cái sản phẩm ở Bit.Country. Okay, it's really cool. So we run like more than 2 hours for the event. I think we can go to the last event.
before we finish our show today. So the last event is asking about the Metaverse challenge. So what do you think about this challenge? So Metaverse challenge. So in other words, is the question saying what is the challenge for the Metaverse to come to life, or what exactly is this question? Because I feel like I'm missing it slightly. Yeah, I think like what is the challenges, and like we can say what do we need to develop the Metaverse? Oh, okay. Yep. All right. Cool. Yeah, I think that I can kind of jump into that. So, of course, with Metaverse, in terms of the end goal, of course, it will be about getting the better technology in terms of virtual reality, in terms of augmented reality. Another part would be internet connectivity, making it so that something easier for people to get access to pretty much anywhere. That's kind of more towards end goal. Of course, better computing power as well. But I think we can already start heading towards it already in this case. In some ways, you could argue that we're already partly in the metaverse. We can already, as it is, we're having this meeting online, this live stream with people joining in from all around the world, from people joining in from Vietnam. And of course, we're coming in from New Zealand, Australia. So already as it is, we've kind of got this experience. So I think we can already develop a lot. We have a lot of the fundamentals in terms of the hardware, in terms of technology to be able to make those kind of building blocks that are needed. And I think in that regard, there aren't really too many challenges, at least in terms of getting started now. We have blockchain, we have the ability to do open economy, we have the way of having true ownership without people being able to mess that up. We have governance, we have a way for people to have ownership in something that can be perpetual, that it can keep going. So I think that's a lot of the key elements that we need. At this stage, I think for adoption or the challenge, it's kind of more just making it easy for people to get into. I think that's one of the big things, making it so that they can get into it easily, that they don't necessarily have to have fancy hardware, that they have to go and buy this new headset to make it happen. I think that's kind of the main part. Make it simple, make it easier for them to get in, make it something that they can adopt, make it more mainstream. That's the main challenge, I think. Yeah, that makes sense. How about you, Justin? Yeah, well, I think yeah, more or less that's like Shannon mentioned. I think the most challenging things that we face, as Shannon mentioned, is like during a lot of the discussion with the team. That's how we can bring the experience from from Web 2 for the people to move into like the metaverse without any like learning new things or without changing a lot of the way that how they normally do things. So that's what the more challenging part that we found. And of course, I think the team, we design everything we expect of the Bit.Country based on the elements that we want to bring the easiest as possible to the user to start using the Bit.Country. And yeah, that's pretty much our points there. Yeah. Okay, Daniel, do you want to add in any more information? Yeah, I think I agree with Shannon and Justin. And it depends on how easy that we onboard the user. We don't want them to learn everything again and make it really hard for them to use the metaverse. Okay, so that's something we are working really hard to achieve that. Okay, thank you very much. Có câu hỏi là hiện tại thì những cái thách thức nào mà Metaverse cần phải đạt được, và có nghĩa là chúng ta cần phải có những cái yếu tố nào để mà xây dựng nên Metaverse. Thì với những cái yếu tố về cái mặt công nghệ, như chúng ta cần phải có phát triển công nghệ đủ mạnh, có những cái về VR, AR để mà phát triển về công nghệ, cũng như là cái sức mạnh tính toán của máy móc, những cái thiết bị về phần mà fundamental hay là hardware để hỗ trợ được cái vấn đề phát triển được Metaverse. Thì hiện tại các bạn thấy là như là blockchain phát triển, cryptocurrency và NFT phát triển là một trong những yếu tố có thể thúc đẩy được cái tính kinh tế trong Metaverse, và có thể phát triển được cái hệ sinh thái của Metaverse rộng ra hơn nữa, để mà có thêm được nhiều ứng dụng, nhiều cái sản phẩm, nhiều ứng dụng, nhiều cái use cases của Metaverse nhiều hơn. Và cái khó khăn nhất hiện tại là làm sao để có thể
mở rộng được cái tính ứng dụng của Metaverse và làm sao để cho nó có thể được mọi người sử dụng một cách dễ dàng nhất, mà mọi người không cần phải qua những cái buổi huấn luyện nào để mà sử dụng những cái sản phẩm về Metaverse. Và nó sẽ làm sao để dễ dàng để mà mọi người có thể tự build cho mình những cái Metaverse, những cái thế giới Metaverse riêng cho mình, để mà onboard được càng nhiều người càng tốt vào trong những cái sản phẩm, những cái thế giới Metaverse. Thì đó là một trong những cái khó khăn lớn nhất của Metaverse. Thì hiện tại thì các bạn cũng thấy là Bit.Country họ đang giải quyết cái bài toán đó, họ đang cố gắng đưa ra những cái application, những cái ứng dụng, những cái tool để làm sao các bạn có thể xây dựng những cái thế giới Metaverse của mình một cách dễ dàng nhất bằng vài cú click chuột, chứ không cần phải hiểu quá sâu và không cần phải có quá nhiều kinh nghiệm về cái mặt công nghệ thì mới xây dựng được. Và một cái khó khăn nữa là chúng ta hiện tại những người dùng đã quá quen thuộc với những cái ứng dụng ở web 2, và sẽ có một cái cú sốc khi mà các bạn sẽ chuyển từ web 2 qua web 3. Thì cái bài toán giải quyết ở đây là làm sao để trải nghiệm người dùng ở web 3 nó cũng sẽ gần như là ở web 2, và chúng ta sẽ không cần phải mất quá nhiều thời gian để mà educate đại người dùng về cái cách sử dụng web 3 như thế nào, sử dụng web 2 như thế nào. Và lúc đó khi mà các bạn sử dụng web 3, các bạn cũng sẽ, ngay cả bản thân các bạn cũng sẽ không biết rằng các bạn đang sử dụng web 3. Vì những cái trải nghiệm người dùng nó cũng sẽ y hệt như là những cái ứng dụng ở trên web 2, và đây chính là một trong những cái thách thức lớn nhất đối với những nhà phát triển, những người làm công nghệ phát triển những cái sản phẩm, để nâng cao được cái trải nghiệm người dùng và để onboard được những cái mainstream user và những cái người dùng mà truyền thống ấy, họ rất là ngại khi mà họ, có nghĩa là cái thói quen người dùng thì rất là khó thay đổi. Thì cái đó là cái vấn đề then chốt nhất, làm sao để chúng ta vẫn giữ được những cái thói quen người dùng ở những cái sản phẩm đó, để mà họ có thể trải nghiệm những cái sản phẩm mới với những cái thói quen như cũ, để mà mở rộng được cái hệ sinh thái và nâng cao được cái tính mass adoption của Metaverse. Okay, so thank you very much for your time today. So we learned a lot of information about the Metaverse today. We also know like how big it will be in the future with a lot of use cases of the Metaverse, and like the main issue of the Metaverse is now how we can make it simple to get on board as much as the mainstream user as possible. And Bit.Country is doing this one, like this, trying to solve this solution and to get on board as much as the user as possible. And whatever the social experience of the influencer and in the fan, I think it will be really interesting topic and easy to spread out the Bit.Country to many people. Cool. Thanks very much for that, Riley. Yeah, it's been really great being able to share this with everyone. Hopefully you've all learned something interesting in terms of Bit.Country, learn a little bit more about the Metaverse. I'm sure a lot of you are already familiar with a lot of things, but yeah, it's been really good to be able to share this. So thanks for hosting it, Riley. Okay, thank you very much, and it's like people really interesting in this topic. And at the moment we have more than 3,000 people still stay with us until the end of the event. So a big success for all of us. Okay, thank you very much. Yeah. Thanks, Riley. Yeah, thanks everyone for hosting. Thanks everyone. See you. Thank you. See you. Okay. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã cho tham dự vào cái event ngày hôm nay. Và ngày hôm nay thì chúng ta đã cùng nhau học qua một cái bài học, đó là về Metaverse. Các bạn hiểu rõ hơn về Metaverse là gì, những cái ứng dụng trong Metaverse nó sẽ được triển khai thực tế vào trong cuộc sống như thế nào, và tương lai của nó sẽ ra sao. Thì một lần nữa tôi xin nhắc lại là Metaverse vẫn sẽ tồn tại, không cần blockchain, không cần cryptocurrency hay NFT. Tuy nhiên NFT, blockchain và cryptocurrency sẽ là một cái chất xúc tác để giúp thúc đẩy được sự phát triển của Metaverse, và chúng ta sẽ có một cái nền kinh tế rộng mở hơn trong Metaverse, bởi vì nó sẽ mô phỏng lại một cái thế giới thực đem vào trong một cái thế giới ảo. Thì các bạn thấy là mọi hoạt động sinh hoạt trong cái thế giới thực của chúng ta luôn luôn gắn liền với tính kinh tế, tính trao đổi hàng hóa. Thì chỉ có blockchain và cryptocurrency có thể giải quyết được vấn đề này. Thì với những cái ứng dụng như vậy thì các bạn sẽ thấy là trải nghiệm người dùng sẽ được nâng cao hơn, và sau này thì chúng ta sẽ thấy là chúng ta sẽ tiết kiệm được rất nhiều tiền để mà đi đến những cái đất nước khác nhau, để mà chỉ cần ví dụ như là bây giờ để có một cái cuộc họp thôi mà phải bỏ rất là nhiều tiền để mà di chuyển tất cả những cái cổ đông từ nhiều nơi trên thế giới lại tập trung trong một chỗ. Và với những cái ứng dụng của Metaverse trong tương lai có thể hỗ trợ được điều đó, thì chúng ta có thể tập trung hết rất nhiều người từ nhiều nơi trên thế giới lại với nhau để mà tổ chức một cuộc họp, và chúng ta vẫn có thể tương tác với nhau một cách rất là dễ dàng như bình thường. Thì đó là một trong những cái ứng dụng thực tế nhất, và trong tương lai thì tất cả những gì các bạn thấy trong phim sẽ
có ở ngoài đời thực, và chúng ta đang dần hiện thực hóa những cái mà chúng ta gọi là viễn tưởng ở trong những cái bộ phim khoa học viễn tưởng. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Và nếu như các bạn thấy là những cái chuỗi event về Blockchain Insights ngày hôm nay cung cấp cho các bạn những cái kiến thức, thì các bạn có thể giúp Riley like video để cũng như là cổ vũ tinh thần của Riley để giúp Riley có thể có thêm được nhiều cái buổi event hơn nữa, và sẽ cung cấp cho các bạn nhiều kiến thức hơn nữa trong cái lĩnh vực blockchain cũng như là cryptocurrency. Và nếu như bạn nào chưa subscribe kênh channel của GFS thì các bạn có thể nhấn nút subscribe và bật noti để các bạn có thể cập nhật nhanh nhất những cái thông tin, những cái nội dung mà team GFS sẽ truyền tải đến các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chào các bạn.